Tại vì nhiều khi tính của em cũng nóng dần lên ấy, thì cũng hơi bị dữ, cho nên phải nhường em một xíu. Anh dữ lắm hả Liên Khương? Dạ. Anh đập đồ hay em nhào vô đánh người ta? Em đánh. Đánh luôn hả? Chào cô gái Quảng Trị. Chào anh. Có bao giờ đánh ai chưa? Có. Trời ơi, có nào tôi nói hồi nóng nhào vô quýnh tôi luôn không? Mình thấy con dâu tương lai mình được không? Nhận xét của bên trai thì thấy rằng em rất dễ thương. Em nó có đánh con thì thôi con ráng chịu chút ít, không sao hết. Em tên là Hắc Hổ, em sinh năm 1991. Em tên gì em? Hắc Hổ anh. Hắc hổ hả? Hắc Hổ anh. Hắc hổ Là cọp đen anh. Hắc hổ hả? Dạ Tụi dạ. nghe đi. Trời ơi trời, nói nghe tụi nó hắc hổ. Này. Hổ đến từ đâu? Em đến từ Phú Yên. Hiện tại là em là nhân viên kinh doanh kiêm thiết kế hệ thống điện năng lượng trời công ty Khải Minh. Rồi bây giờ xin mời bạn nữ. Chào chị Nam Thư, chào anh Quyền Linh, chào anh bên kia. Em tên là Nguyễn Thị Liên Khương. Em năm nay 29 tuổi, em đến từ Quảng Trị. Em làm nhân viên văn phòng ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Trời, giọng dễ thương quá Liên ta. Khương. Cả hai bạn hôm nay tên ai cũng đẹp hết ha. Bây giờ Liên Khương, em nói một ít về ưu điểm và khuyết điểm của bản thân em đi. Ưu điểm của em là chân thành và biết chăm lo cho gia đình. Còn nhược điểm của em thì hơi hầu đầu một xíu. Em đi em đi em hay bị vá đồ ấy, hay bị rớt đồ, bể đồ vậy á. Rồi còn gì nữa không? Bình thường thì em cũng ít nói. Nhưng mà quen rồi thì em sẽ nói nhiều hơn. Rồi bây giờ mời Hắc Hổ. Dạ, ưu điểm của em là em rất là nhiệt tình và bạn bè của em là đối xử rất là tốt. Những người mà tiếp xúc em 1-2 lần thì họ cảm thấy của em là thằng này ít nói. Rồi, đường tình duyên của Liên Khương thế nào? Dạ em trải qua 2 mối tình. Mối tình đầu tiên là kéo dài 3 năm, là lúc đó em cũng yêu người bạn cấp 3. Mối tình thứ hai thì em quen bạn ấy đi du học Nhật. Nên cả hai chia tay. Dạ, bởi vì khoảng cách xa không yêu xa được. Nhưng mà chị nghĩ là với một cái cô gái xinh xắn, dễ thương, nói chuyện nhẹ nhàng như em, thì chắc là mình đi làm thì cũng có đối tượng dòm ngó, đối tượng tán tỉnh thả thính chứ ha. Nghe giọng là anh biết có hàng trăm chàng trai thả thính rồi. Đúng rồi. Khỏi còn nhìn mặt nữa. Giọng con gái Quảng Trị xong nó dễ thương quá trời đất luôn. Còn Hắc Hổ? Dạ, em cũng có 2 mối tình anh. Một mối tình của em là thời sinh viên. Mối tình sau thì em qua bên Lào á, em làm cho Hoàng Anh Gia Lai. Thì lúc đó em cũng quen một cô công nhân, nhưng mà do sự bất đồng ngôn ngữ thì thành ra Em quen cô gái Lào hả? dạ. Hội hay vậy ta? Tình yêu cô gái Lào với tình yêu cô gái Việt Nam nó khác xa nhau không? Nó khác ngôn ngữ thôi anh. Khác ngôn ngữ thôi, còn mọi thứ giống nhau. Dạ giống nhau anh ơi. Có gì lạ lạ không? Không, nó không lạ gì hết nên là. Anh Linh hỏi kỳ ghê. Ví dụ như em Một nói hai mắt, hai tay, một miệng, một mũi, chứ có cái gì khác nữa đâu. có nhiều cái lạ lạ lắm em. Ví dụ giờ em nói anh yêu em nói là sao? Tiếng Lào Ai hát nọ. hả? Ai hát nọ? Dạ. Anh Quyền Linh xấu quắc thì nói sao em? Ai lên bon ngàm. Ai Quyền Linh con ạp. Tôi không thích nói câu đó, tôi nói thích câu dễ thương đi, nói như sao? Ai Quyền Linh ngàm lai. Nhầm lai hả? Nhầm lai. Ô, mấy anh nhầm lai. Hắc Hổ ơi. Dạ. Thực sự cái tên của em nghe nó đúng là thiện hổ báo lắm luôn á. Nghe là thấy dữ dằn liền. Dạ là hồi xưa ba em thích coi Thế Giới Động Vật á chị. Cộng thêm là cái lúc em sinh ra là cũng hơi đen đen ấy, thành ra bố em ghép cái tên hát với lại tên Hổ Thế Giới Động Vật thành Hắc Hổ á chị. Mai mà lúc đó bố em thấy con hổ trên truyền hình, chứ lúc đó bố em thấy con heo chắc đặt Hắc heo mà. Hắc Hợi. Tên quá dữ luôn. Rồi. Bây giờ bạn gái cho tôi biết đi, muốn tìm người yêu lý tưởng như thế nào? Em muốn tìm một người chững chạc, tâm lý một xíu. Tại vì nhiều khi tính của em cũng nóng dần lên ấy, thì cũng hơi bị dữ, cho nên phải nhường em một xíu. Em dữ lắm hả Liên Khương? Dạ. Em đập đồ hay em nhào vô đánh người ta? Em đánh. Đánh luôn hả? Đánh luôn đó nha. Ôi, Rồi em ơi. bên đây Hắc Hổ. Hát hổ đi Hơn hả? mình vậy mình cứ chịu đòn được không cưng? Dạ em khỏe lắm chị ơi, yên tâm đi. Khỏe không? Dạ khỏe. Khỏe về mọi mặt không? Dạ em cũng có giỏ nữa nè, yên tâm đi. Em Có giỏ luôn hả? Dạ. Hồi là mua thử nha. Dạ. Vậy thì mẫu người lý tưởng của em như thế nào hả Hắc Hổ? 1m50 trở lên là được dạ.
hiền, biết chăm sóc gia đình. Anh nôn nóng qua xem đàn gái quá, để coi cô ấy giữ cái nào mà nhào vô đánh ta luôn ha. Ở em chứ mày, không sao hết trơn á. Chào cô ấy quản trị. Chào anh. Có bao giờ em đánh ai chưa? Có. Trời ơi, cái nào tôi nói hồi nó nóng nhào vô quýnh tôi luôn không? Không nha, nghĩ em không có mức đâu dễ thương mà. Em không thích điều gì ở đàn ông? Em không thích đàn ông gia trưởng, vũ phu. Em có thể vũ nữ được hả? Nhưng mà em không cho phép ta phụ vũ phu đúng không? Dạ. Không, em không thích hút thuốc. Em không hút thuốc. Không uống rượu luôn. Không bia nữa. Lúc em phải tiếp khách hàng. Đúng rồi, đâu bây giờ bia rượu một tí xíu để đi làm việc giao lưu thì không có vấn đề gì cả. Nói thôi chứ cô gái bên đây đó có đánh em cũng cười à, không sao đâu. Cô dễ thương lắm, cao lắm, cô vô cô anh này vậy thôi. Coi đàn trai tôi coi hắc hổ chứ cái mặt không có hổ. Cái này thuộc về mèo không có hổ. Trời, chào anh Hắc Hổ. Dễ thương lắm á. Bạn có thể cho Thư hỏi là điều mà bạn không thích ở phụ nữ là gì không? Là sự giả dối và tính càm ràm kìa. Vấn đề gì ví dụ có sai là nói một lần rồi thôi, đừng có đi nói lại đúng không? Đúng rồi chị. Đúng không? Đừng sợ không ai được cái tính đó em ơi. Tao nói hoài à, ai cũng vậy cho thích ai nói một lần đó. Em nói một lần nha. Không có đâu, em cũng nói hoài, anh còn nói hoài nữa chứ em. Em nói một lần nha. Nói tới 2-3 lần được mà nói tới 5 lần trở lên là thấy đau đầu anh à. Thấy không? Dạ. Rồi gì nữa? Cao, lùn, mập, ốm. Sao cũng được dạ. Sao cũng được. Con gái được. Nghĩa là con gái là được anh à. Con trai được không? Ồ không anh ơi, tôi sợ lắm. Còn em, em để trên bàn chị thấy là bây giờ em muốn bây giờ luôn không? Cái gì vậy? Để cái gì vậy? Em đem theo hình của gia đình em á. Anh xem giúp em là có giống ba em không? À tức là em muốn người giống ba em hả? Mẫu hình là giống ba đúng không? Xíu xíu. À, ba em là ông nào? Nào đâu? Đây nè. À, Hình có một anh Đeo. nên anh quá đáng ghê. thì có hai người anh đâu biết ông Chứ nào. cái ông này ông đem bất ký ông trẻ măng sao để ra được này? Ủa Liên Khương cũng còn trẻ mà ông này cũng thể sinh ra Liên Khương được mà. Coi gì giống ba ông nha. Giống mà. Sao giống được? Nó cũng chưa hói lắm mà. Bác ở đây rất là phúc hậu nha. Dạ. Nè mọi người thấy không? Ba Liên Khương nè. Hình như ba Liên Khương giống Quyền Linh hơn. Rồi bây giờ anh đoán đi. Trong 4 người này ai là người đang nói chuyện với em? Anh đoán đi. Trong 4 người đó ai là Liên Khương? Em đó là người áo vàng. Sai rồi xong luôn, mất cơ hội luôn. Tôi còn không nhận ra anh. Đó. Liên Khương đứng ngoài bìa này nè. Ủa là sao vậy? Đoán sai rồi, chúng mình nói sai rồi, qua cái này đi mất điểm rồi. Trời ơi, tôi đoán còn không ra đưa cho Hát Hổ đoán sao được. Rồi bây giờ chúng ta sẽ gặp người thân. Hát Hổ, hôm nay Hát Hổ đi với ai? Em đi cùng ba và sếp em và mấy anh em làm trong công ty em. À, dạ, con xin chào bác. Dạ. Xin chào tất cả ở hội trường. Tôi là ba của Hát Hổ, Dạ. đến từ Phú Yên. Cũng cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho các bạn trẻ gặp gỡ. Hai đứa có tạo cho nhau cái điều kiện, cái cơ hội để đến với nhau. Còn cái bổn phận tôi làm cha làm mẹ là bao giờ cũng muốn cho con mình ổn định cái cuộc sống. Dạ. Thôi Tôi thấy con dâu tương lai mình được không? nhận xét của bên trai thì thấy rằng em rất dễ thương. Em nó có đánh con thì thôi con ráng chịu chút ít, không sao hết. Cho hỏi sếp cái đi. Sếp gần gũi ngày nào cũng gặp nhân viên á, sếp thấy sao? Em xin chào anh Quyền Linh và chị Nam Thư. Dạ. Thì em xin đại diện công ty là nhận xét về Hổ. Hổ là một người rất là hiền lành. Khi mà Hổ mà nhận được cái chương trình là đi quay phim là Hổ rất là lo lắng. Nói anh không biết là kỳ này bạn gái làm sao. Thì em có nói với Hổ á, có nghĩa là khi mà đến đây á, chủ yếu là duyên nợ thôi. Có duyên là đến với nhau là được. Dạ. Rồi, cảm ơn sếp rất nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ gặp bên đàn gái đi. Dạ, em đi với sếp của em và người nhà của em. Rồi, cho gặp người nhà trước đi. Dạ em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Nam Thư, chào hai bạn. Em là anh con cậu của Liên Khương. Thì nói chung anh em thì chơi hồi nhỏ tới lớn nên cũng hiểu một phần tính cách của Liên Khương là một người rất là tốt. Thông qua chương trình này thì có thể hai bạn cho nhau một cơ hội để có thể tìm hiểu rõ hơn về nhau. Rồi, cảm ơn em. Chị sếp, chị có muốn nói gì không? Em thấy là bạn trai bên này thì cũng được,
đàn ông biết bao dung, biết yêu thương đủ thì sẽ có một người phụ nữ luôn luôn đứng bên cạnh mình. Rồi, cảm ơn em. Bây giờ mình mở rào đi cho Liên Khương với lại Hắc Hổ gặp nhau rồi tính tiếp ha. Mở rào. Bắt đầu đi Hắc Hổ. Anh có hai món quà tặng em. Thứ nhất là con gấu bông này, nó thay anh luôn ở bên em để quan sát em. Còn cái hò của anh lại là rất là nhiều nè, thể hiện cái tình cảm của anh cũng dành cho em rất là nhiều. Cài định vị gấu bông để quan sát theo dõi. Đây là cây ba, giống cái tính cách của người con trai ấy, lạ của nó ấy, rất là to, là rộng. Thì nó thể hiện cho tình yêu thương, bao dung. Thì em mong muốn người đàn ông của em ấy là một người biết hiểu em và thương em. Anh hiểu. Xin lỗi Hắc Hổ nha, thực sự hồi nãy là em đoán đúng. Dạ em biết mà. Hồi nãy là em đoán đúng nhưng mà chị cố tình nói là em đoán sai để coi thử cái cảm giác của em như thế nào. Thật sự anh gặp em là như tấm hình của em cũng rất là xinh. Anh cũng hơi bất ngờ thôi. Anh là những lần tiên tham gia cái chương trình lớn như vậy, anh thiệt là rất là hồi hộp. Ủa vậy chứ có mấy người kia tham gia mấy lần rồi hả? Dạ. Ai cũng có được tham gia có một lần thôi chú. Dạ cái tính của em hồi xưa cũng nhút nhát anh ạ, tại đây cũng hơi run thật. Nhưng mà về sự bao dung như em nói, anh làm được. Hiểu em thì anh sẽ hiểu dần dần chứ không thể 1-2 ngày hiểu được. Đúng rồi, em nghĩ là phải cần thời gian. Em thấy anh có vẻ hiền, chắc là có thể chịu được cái tính của em. Anh hiền là chắc rồi đấy. Nhưng mà anh không biết là em đánh như thế nào thôi. Anh sợ điều đó. Không, chỉ phụ nữ mà chỉ cào cào thôi chứ không có vụ mà lên gối trắng trỏ bay sông Phi rồi vậy đâu em. Bây giờ em chào sao em múa võ cho cô thấy cái gì để cô không có đánh em nè. Đúng rồi. Nè nó học võ đó. Mình vô mình dằn trước cái liền cưng về sau này đỡ bị đánh em. Đúng rồi, bắt đầu đi Hổ. Dạ đây. Đó. Trời ơi. Đứng trước mặt ta, đứng gần cái thủ. Bắt đầu. Không làm được anh ơi. Phụ nữ em. Phụ nữ là em đừng gì cho cô thấy. Em đừng có nhìn, em đừng nhìn Linh Khương nhìn hoàn hẳn mặt chị nè. Dạ em chỉ người này ghét thôi. Rồi em quay ngược lại, Dạ. Đó, quay hướng bên kia. Đó. Anh Linh. Hả? Lên, đây Linh. Cái gì? Đây, vô eo. Đó đi chứ. Đừng. Dạ em cũng mong bạn nữ như vậy anh ạ. Rồi nói chơi chứ làm sao có thể đánh phụ nữ ha. Dạ đúng rồi. Phụ nữ dùng một cành hoa nữa. Bây giờ chúng ta bắt đầu nói chuyện hẹn hò đi. Trên đường mà đi đến đấy ấy thì em có nghĩ vài câu thơ. Em cứ đọc đi bé, em cứ đọc đi cưng. Em về điểm phấn tô son, tình xưa tôi đã không còn vững vương. Nếu anh bên ấy có thương, đừng quên những nụ cuối đường có nhau. Dễ thương. Thực sự em đến đây là khi mà đến là em rất là run. Em không biết là sẽ gặp người như thế nào. Nhưng mà nhìn thấy anh ấy thì có vẻ hiền lành. Thật sự là anh tới chương trình này rất là vui. Mà còn vui hơn nữa được gặp em. Anh thương em như thương cây bàng non, cây nhớ ai làm sao biết được. Vì anh thương em như thương hạt mưa non dài vỡ rồi. Trời ơi, anh hay thương quá. em sẽ không cần trước sau. Hết thời gian. Chúng ta hãy để tay vào nút bấm đi các bạn. Đã đến giờ phút mình kiểm tra lại con tim của mình rồi, để xem anh có chăm sóc em như cây bàng non hay không. Các bạn sẵn sàng chưa? Sẵn sàng ha. 3 2 1. Hết thời gian. Chúc mừng. Chúc mừng nhá. Rồi, đứng lên. Hãy nắm tay Liên Khương đi hát hổ. Hiện nay thì tôi tin chắc rằng gia đình của Liên Khương cũng đang xem đó. Nói đi. Dạ, con chào em bác, chào mấy anh mấy chị ạ. Là em hứa là sẽ cố gắng là một người thật
tốt để cho Khương tin tưởng và gửi cho em cho Khương. Khương nói gì với bác đi Khương? Bác trai. Con chào bác. Hai đứa con ấy gặp nhau thì là có duyên. Con cũng có mong muốn là hai đứa sẽ dần dần hiểu nhau. Mà nếu mà được mình tiến tới hôn nhân thì mong gia đình đồng ý. Xin phép mọi người chúng ta đặt nụ hôn đầu tiên. Chẳng. Nếu chúng ta bấm nút bằng trái tim của mình thì chuyện đó là bình thường. Đấy, đơn giản là cái bàn non này. Anh thương em không cần đây. trước sau. Đây hoa vì của anh em đã đặt mình ở hướng vô cùng. Đây luôn hả? Hay quá. Trời ơi, tự nhiên mình quen nhau yêu nhau rồi bây giờ xa gia đình ta không chịu là thôi hả bạn? Dạ. Cũng khó quá ha. Gia đình bạn Nam Gia đình có khó không? lắm. Dạ gia đình em cũng dễ lắm anh. Bạn có bao nhiêu người trong gia đình? Dạ em có ba mẹ với lại đứa em. Vậy là hết rồi, có 2 người thôi. Dạ. Lấy vợ về ở nhà hay là ba mẹ cho ra riêng? Thì cũng ở với nhà một thời gian rồi đó tính sau. Bạn... Chào bạn, là bạn tên gì? Em tên là Huệ, năm nay em 28 tuổi. 28 tuổi. Và em mới 27 tuổi thôi. 27 thì mình nói 27, mình nói 28 chi cho nó già. Nhưng mà người ta nhìn vào hồ sơ người ta nói em 28. Dạ. Vậy hả? Huệ đang làm việc ở đâu? Em làm ở dưới Bình Dương, là nhân viên kế toán. Nhân viên kế toán. Rồi, Huệ 28 tuổi làm nhân viên kế toán. Mời chàng trai. Bạn có thể giới thiệu tên mình cho người bên kia nghe. Dạ, em tên là Tường Thoại, năm nay em 29 tuổi. Dạ, hiện giờ em làm nhân viên giáo vụ ở một trường học. Và em có dạy thêm tin học cho mấy bé tiểu học. Em muốn tìm một người yêu thế nào? Em cũng không có tiêu chuẩn gì nó đặc biệt lắm. Thì em chỉ cần là bạn hiền, biết tôn trọng mình với lại gia đình mình. Rồi đặc biệt một cái nữa là biết nấu ăn. Đấy, bạn đưa ra tiêu chuẩn tôi thấy dễ lắm. Dạ. Vậy còn Huệ thì sao? Huệ đến với chương trình với mong muốn là mình tìm một người yêu hay là mình tìm một người để mình tiến tới hôn nhân luôn? Dạ, trước tiên là người yêu trước chị. Người yêu trước ha. Nếu được thì bao nhiêu lâu mình sẽ tiến tới hôn nhân? Dạ, chắc năm sau. Năm sau. Vậy thì bạn mong muốn người yêu của mình là người như thế nào? Em mong muốn người yêu của em là có một chút xíu gia trưởng, quyết đoán, mạnh mẽ, nam tính, đừng có phóng khoáng. Mình có cái chuẩn mẫu người như thế nào không? Không hút thuốc này, cao 1m67 trở lên. Dạ. Bạn cao bao nhiêu? Em cao 1m50. Vậy bạn không thích cái gì về người bạn trai của mình? Không thích bạn trai nhậu nhiều rồi đê về nhà quậy phá. Ồ, bạn bên kia bạn có nhậu nhiều không? Bên đây bạn nữ không có thích người nhậu nhiều đâu nha. Dạ, tứ đổ tường em không dính nào chị ơi. Bạn bên kia yêu cầu là một người rất là hơi gia trưởng chút xíu, nam tính. Anh nhìn thấy em sao anh? Hơi yếu yếu. Bạn trong nó mạnh lắm anh. Có ai nói vậy chưa? Có ai nói bạn yếu yếu không? Dạ cũng có, tại vì em thấy em không dính cái gì nó của con trai nó hư hết trơn á, nên người ta cứ nghĩ em là yếu, nhưng mà thật sự em không có yếu. Chắc không? Có chắc không? Dạ cũng chắc á chị. Huệ ơi, nhưng mà Dạ. mình từ xưa tới giờ bạn đã có mấy mối tình rồi? Dạ, một. Cách đây bao lâu rồi bạn? Cách đây chia tay 1 năm rồi chị. Chia tay 1 năm. Thì lý do tại sao mình chia tay? Là gia đình bạn trai với gia đình em không có đồng ý. Ủa làm sao? Bây giờ mà nó xa quá nên không có đồng ý cho em đi xa. Ủa mà anh ơi, anh quê ở đâu vậy? Dạ em ở đây chị ơi. Ở đây luôn hả? May Dạ. quá. Trời ơi, tự nhiên mình quen nhau yêu nhau rồi bây giờ xa gia đình người ta không chịu là thôi hả bạn? Dạ. Ồ, cũng khó quá ha. Còn gia đình bạn Nam Gia đình có khó không? lắm. Dạ gia đình em cũng dễ lắm anh. Bạn có bao nhiêu người trong gia đình? Dạ em có ba mẹ với lại đứa em. Vậy là hết rồi, có 2 người thôi. Dạ. Lấy vợ về ở nhà hay là ba mẹ cho ra riêng? Thì cũng ở với nhà một thời gian rồi đó tính sau. Bạn nữ có thích làm dâu không? Dạ không thích. Tại sao vậy? Tại vì em thích sự tự do. Tự do nhưng mà bây giờ bên kia bạn trai người ta mong muốn là bên ba mẹ bạn ấy muốn bạn làm dâu. Nếu mà trong thời gian ngắn thì được. Thời gian ngắn là sao bạn? Thì ví dụ như sống nửa năm 1 năm thì được. Ở luôn được không? Gì kỳ ở luôn. Ba mẹ anh dễ lắm em ơi. Thì em cảm thấy không có thoải mái khi sống cùng với. Hay là bạn có những cái khuyết điểm gì bạn sợ là ba mẹ chồng của bạn sẽ nhìn thấy những khuyết điểm đó, ví dụ như bạn bê bối bạn hay là sao không chăm sóc chu đáo cho gia đình chẳng hạn?
Không chị, em tin là em có thể chăm sóc gia đình tốt. Vậy thì mình chăm sóc ba mẹ chồng cũng giống như ba mẹ mình thôi. Rồi bây giờ tôi hỏi bạn nè, bạn bên kia là quyết định là không làm dâu rồi đó. Không biết ba mẹ bạn có đồng ý không? Em cũng không biết. Không biết giờ mình hỏi ha. Hôm nay có ba mẹ mình đến đây không? Dạ có. Có hả? Rồi xin hỏi ba mẹ của chào cô chú ạ. Dạ. Xin chào. Cô gái nói rằng là không đồng ý làm dâu thì chú tính sao? Theo tôi, nếu mà một người con gái đi lấy chồng mà không muốn làm dâu thì cũng hơi khó. Đấy là không phải là một cái truyền thống của người phụ nữ Việt Nam. Dạ. Đấy, người phụ nữ Việt Nam là luôn luôn là muốn là cùng ở chung với gia đình để phụng dưỡng bố mẹ. Dù là bố mẹ chồng hoặc bố mẹ của mình cũng phải coi như là bố mẹ. Dạ vâng ạ, cảm ơn cô chú ạ. Vụ này căng nha. Dạ chào chị. Chào bạn, bây giờ hỏi bạn nè. Sao chị? Có vẻ là hai bác không ưng bụng lắm, nhưng bây giờ mở màn lên là cô bạn bên này rất là dễ thương. Dạ. Cái nhìn đầu tiên là sét đánh ngang tai. Dạ. Rồi bây giờ bạn tính sao? Thì như ba mẹ em nói là nếu mà em với bạn ấy có thể yêu nhau là đến hôn nhân thì tụi em sẽ có quyền quyết định của tụi em. Nghĩa là coi như là ba mẹ gạt qua một bên dạ luôn. Không, ba mẹ nói là ba mẹ định hướng thôi chứ không ép buộc. Thì em tin là một là em có thể nói được với cô ấy, hai là có thể bàn bạc lại. Có nghĩa là nói với cô ấy là về làm dâu. Dạ. Còn nếu cô ấy vẫn cương quyết không về thì coi như là mình đi theo cô ấy luôn. Em tin là em có thể thuyết phục được. Phải không? Dạ. Rồi để tôi về tôi thuyết phục phụ nha. Dạ, tôi thấy là chị hai bác cưới là không có chịu rồi đó. Cái vụ này không có được nha em. Dạ. Rồi để anh coi. Người lớn người ta nói đúng rồi đó. Em làm dâu mà đâu có gì đâu. Thì Về ở chung ba mẹ lo mà. chị cũng sướng quá. Có sướng có gì đâu. Lâu lâu nấu cơm bữa chứ giờ đâu phải như ngày xưa mà bắt phải chăm sóc ba mẹ rồi được đầy đủ chứ đâu có phải đâu. Sáng đi làm mà nấu ăn sáng cho ba mẹ xong rồi chiều về nấu cơm chiều thôi mà. Dạ, thế cũng tốt. Được Không không? có đâu ăn, nhiều khi có nhiều ba mẹ chồng hả? Sáng dậy là coi như ba mẹ chồng, có nhiều mẹ chồng làm đồ ăn sáng sẵn cho hai đứa con ăn. Đúng đi rồi làm á. về là có cơm sẵn cho ăn luôn á. Em thấy ba mẹ của bạn ấy sao? Dạ, nhìn hai bác cũng hiền. Hiền quá đi chứ. Chịu chưa? Dạ. Chịu làm dâu không? Để em trả lời với bạn đó. Đúng rồi, người ta chưa gặp mặt nhau tao biết đâu trả lời. Trời ơi, gài hàng quá Linh ơi. Thôi vậy được rồi đó, ít có khi nào có hai bác đầy đủ đây nha, hai bác quyết định rồi đó. Mốt cưới luôn á. Rồi kéo màn lên gặp luôn. Làm cho nó xôm tụ luôn ha. Dạ. Màn lên kéo đi. Các bạn có 2 phút để nhìn nhau và quyết định bấm nút. 2 phút bắt đầu. Chào em. Dạ anh chào anh. Dạ em đang làm Bình Dương hả? Dạ. Nhà em ở đâu lần? Em đi làm xa. Em ở trọ ở bên Bình Thạnh á, nhà em ở Tây Ninh. Dạ em lên Tây Ninh hả? Dạ. Vậy em đi bằng xe đưa rước hả? Dạ đúng rồi. Dạ. Em thấy anh sao? Dạ anh đẹp trai á. Mới có người khen lần đầu ấy. Ồ dạ hả? Thì cảm ơn em đi. Cảm ơn em nhiều. Những cách nói chuyện của anh thì em cũng cảm thấy anh cũng hơi yếu đuối đúng không? Không có quyết đoán mạnh nhiều đúng không? Không, chứ do giọng nói thôi. Chứ tính sự việc đó thì mình sẽ quyết đoán theo kiểu của mình. Thế để sau này có gì thì nhận xét sau ha. Giờ cứ bấm nút đi nhận xét sau. Đúng rồi. Không chịu tâm sự nói chuyện chứ mình cứ rủ người ta bấm nút hoài vậy. Vậy cho lẹ chị ơi, ngồi đó hai bạn rung hết rồi lấy gì nói chị. Anh nói đi, em đâu có rung đâu. Thì em cứ hỏi đi, anh nói. Thấy 28, 29 tuổi là cũng lớn rồi đó. Mình phải tính là được cưới luôn rồi, phải sanh con đẻ cái nữa chứ không thôi là muộn á. Thế em muốn xả đẻ mấy đứa con? Em á hả? 3 đứa. Đủ không? Đủ nuôi sức nổi không em? Sao mà giật mình, 3 đứa con sao giật mình dữ vậy? Em chỉ ước được 2 thôi, một nam một nữ thôi là được, em vui lắm rồi. Buồn lắm. Buồn lắm hai. Vậy cũng được. Rồi sao em ba phải quá vậy, cái gì em cũng được hết vậy? Muốn làm dâu không? Hỏi em đi. Bây giờ ba mẹ em nói, anh nói vậy á thì em thấy thì sao? Đó. Em dễ bị thuyết phục lắm. Vậy hả? Ba mẹ hiền, ba mẹ dễ thương. Dạ, anh coi như câu trả lời của em là đồng ý rồi đó. Cài hàng quá ha. Ông cài hàng ghê luôn. Hết thời gian các bạn. Đặt tay ra sau nút nha. Suy nghĩ thật kỹ và quyết định. 3 2 tới hết thời gian mà không bấm là thôi nha.
1, 2, 3. Em Dạ. mới đếm có 2 à mà em nhấn nút rồi. Nhân sợ hương nút chị ơi. Nhân vô cho chắc chị. Còn em cảm nhận như thế nào? Thấy anh này hiền quá, em phải huấn luyện cho nó dữ dằn lên một chút mới được. Ủa chồng hiền thì tốt, sao phải huấn luyện cho người ta dữ dằn? Không được đâu chị ơi, hiền quá. Hiền quá hả? Dạ. Hiền quá mà cũng nhấn nút bây giờ huấn luyện cho nó dữ dằn. Dạ. Trời ơi, hai bạn này gu cũng lạ lắm nè. Bởi vì trước cũng rất là vui vì cũng đã mai mối được cho hai bạn thành công. Có thể đó là những bước đầu, còn nhiều cái e ấp ha, còn nhiều cái chưa có hiểu hết. Thì chào chị. Nghe nói chưa, đừng có nhìn nữa. Không có giống lắm ơi. Thất vọng hả chị? Không có giống lắm ơi. Gì thất Trời vọng? ơi, ai đẹp hơn ai cô? Tôi lựa trước rồi tôi chừa lại cho cô một người. Lăng quá à. Chào em. Chào chị. Bạn tên gì? Em Minh. Dạ chào Minh. Dạ Em ngồi bạn tên gì? Năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ em tên là Trinh, năm nay em 23 tuổi. Ngọc Trinh Trinh. nữ á, phải không? Dạ. Trinh đang làm việc ở đâu? Dạ em là kỹ thuật viên gây mê hồi sức của bệnh viện Phụ sản Mê Công. Rồi mời bạn nam của chúng ta bước ra sân khấu đi. Mời bạn trai. Rồi chào bạn. Mời bạn ngồi. Bên kia là cô Trinh, 23 tuổi. làm gây mê hồi sức. Bạn tên gì? Em tên là Huỳnh Công Minh, năm nay 25 tuổi, hiện đang làm nhân viên hàng không. Cụ thể là bạn làm việc gì? Em làm an ninh sân bay. An ninh sân bay hả? Dạ, đúng Chà, rồi. an ninh chắc là cao to lắm đúng không? Em nhỏ xíu rồi chị ơi. An ninh sân bay ngày nào bạn cũng gặp biết bao nhiêu người ra. Dạ bữa mới gặp anh xong á. Mới gặp hả? Dạ đúng rồi. Có cho tôi vô không? Có. Có xét gì không? Không. Bạn Trinh ơi, bạn thì nói là làm cái mê hồi sức mà tôi dòm cái bên ngoài sao nó không có ăn nhậu gì với cái công việc bạn đang làm hết trơn vậy? Dạ nghề nó chọn mình chứ không phải nó nghề nó chọn ngoại hình đâu chị. Trong đầu mình cứ nghĩ làm trong bệnh viện người cái nhỏ nhắn ha. Bạn là rất là nhìn rất như là hot girl vậy đó ha, cao to bự như là người mẫu vậy ha. Em thì nhỏ lớn giờ em dạy á chị. Rồi hồi nhỏ lớn vậy là có nhiều bạn trai không? Bạn trai nhiều người yêu cũng có chị. Vậy hả? Rồi mà mình ở không là bao lâu rồi? Gần 2 năm. 2 năm. Rồi những Bạn lúc có đi sân bay lần nào chưa? Dạ có được 1-2 lần. Bạn có gặp an ninh sân bay chưa? Dạ chưa, em không có làm gì phi pháp cận với an ninh sân Đâu bay. có, bạn phải qua cửa an ninh chứ. Bạn thấy mấy chàng an ninh mà cầm cái cây rà vô người bạn á. Cái anh rà ha. Ừ, anh rà đó. Em gặp anh rà được 2 lần. Bên kia cái công việc của người ta hàng ngày là người ta đứng rà. Còn bạn, công việc hàng ngày của bạn cái gây mê hồi sức đó là sao? Bạn nói rõ cho mọi Dạ người. công việc của em là gây mê bệnh nhân rồi muốn làm gì làm. Là mình điều khiển cái đó được? Dạ được. Người ta không cần mổ ở trơn mà mình thích người ta mê cái là mình cũng cho người ta mê luôn. Cái đó làm được là em đâu có ngồi đây chị. Rồi hiện giờ em sống trong gia đình, em sống với ai? Dạ em sống với ba mẹ với chị hai. Ba mẹ chị hai. Chị hai có gia đình chưa? Dạ chưa. Rồi làm sao em biết cái chương trình mà em đến với tham gia chương trình của mình? Thật ra là hồi đó có một anh tìm hiểu em, anh nói là em ơi cái chương trình này hay lắm em coi đi. Cái hai đứa không tới được với nhau, cái em đăng ký tham gia luôn. Rồi ngày nào bạn cũng đứng ở ngay cửa hàng không đó, an ninh đó, biết bao nhiêu cô tiếp viên xinh đẹp đi qua. Dạ. Bạn cũng đẹp trai vậy mà sao ế đến đây là sao? Không, mấy Gặp tiếp viên ai cũng rà mà chỉ không ngắm có- thôi, không chứ gặp không làm được gì hết ai. trơn á. Sao ngắm? Đi ngắm thôi. Ngắm ngày nào cũng ngắm vậy đó hả? Dạ đúng rồi, ngắm thôi, đi Ngắm ngang có ngắm ghiền thôi. không? Dạ giờ ngắm nhiều quá biết là nó cũng bình thường rồi, trai rồi. Bây giờ bạn thích bạn gái của bạn là người như thế nào? Có người là dễ thương rồi dịu dàng rồi vui vẻ với mọi người. Cao thấp mập ốm? Em 7 thấp hơn em xíu, khoảng 6. Bây giờ bạn không thích cái gì ở người phụ nữ? Em sợ là phụ nữ là đánh đá quá anh. Đánh đá rồi gì nữa? Hết rồi. Sao bạn chớp dữ vậy? Hả? Bạn tự giới thiệu về mình coi. Dạ em không đánh đá nhưng mà em hơi lanh chút thôi à. Lanh là khác mà đánh đá là khác. Bây giờ cái mẫu bạn trai của em sao? Em muốn cái người sao thì em mới chịu gây mê. Khi mà em ăn giày cao gót là cao hơn em là Thì được em rồi. cao bao nhiêu? Dạ 1m6. Được rồi. Không gia trưởng, không chê mập. Không gì? Không chê em mập. Em hơi tròn thôi chứ em không có mập. Chịu đựng được giọng ca của em. Hả? Giọng ca làm sao em? Tại vì em ca không có hay mà em rất là hay ca. Thì bây giờ thử người ta mới biết có chịu đựng được hay không chứ. Em xin hát bài Qua đêm nay. Rồi. Không biết qua nổi không nha.
Qua đêm nay sóng gió sẽ bay về với mây ngàn. Dậy lên yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh. Nhìn em âu yếm những rung động trái tim yêu mềm. Thôi chưa nói đủ rồi, chưa nói đủ rồi. Hiểu giọng hát rồi ha. Bây giờ bạn cảm nhận giọng hát thế nào, bạn nói chịu đựng được không? Dạ được anh. Được đúng không? Dạ được. Nghe cũng dễ thương chứ bộ. Bây giờ hỏi nào, hỏi bạn trai bên kia rủi nhưng mà hai bên đồng ý cưới nhau thì giờ bạn lấy vợ ở đâu? Dạ ở nhà em à. Ở Nhà sân em bay. là- Sân nhà bay em là- luôn à. Đông không? Không đông lắm anh. Cũng Không đông lắm là bao nhiêu? Ba mẹ anh chị. Anh chị ruột hay là anh? Ruột à. Ủa chưa có ai có gia đình hết hả? Dạ có một chị thì có gia đình rồi, còn anh thì anh sinh đôi thì chưa có. Đâu? Có anh sinh đôi nữa hả? Dạ, đúng Vậy mình rồi. nhìn anh sinh đôi là mình biết người đó bên kia thì sao rồi? Đâu anh sinh đôi đâu? Rồi, anh sinh đôi là anh nào đâu? Rồi. Dạ em chào anh Quyền Linh và anh chào chị Cát Tường. Em tên là Huỳnh Công Phước. Em là anh em sinh đôi với bạn Minh. Bạn có bạn gái chưa? Dạ chưa chị. Chưa hả? Sao đợt tới đăng ký tham gia chương trình luôn nghe? để em trai em chơi trước, em chơi sau. Ủa hai anh em có giống nhau không? Nhìn hao hao giống rồi chứ không có giống. Hao thôi hả? Rồi em của em có đẹp được như em không? Em của em đẹp hơn em. Vậy hả? Mừng quá. Thôi được rồi, thấy về đẹp trai rồi, hỏi hoài. Hai anh em chọn ai? Em không thấy được anh đó luôn. Không thấy luôn hả? Cái má cái bàn sao thấy được? Đúng rồi, thấy mất hấp dẫn đúng không? Dạ. Hai anh em đẹp trai lắm. Không bây giờ vậy đi. Bây giờ chị anh là em được không? Chứ chị bằng chị. Để tôi qua tôi coi. Chào chị. Nghe nói chưa, đừng có nhìn Ủa nữa. không có giống lắm ơi. Thất vọng hả chị? Không có giống lắm ơi. Gì thất Tôi vọng? đang coi ai đẹp hơn ai cô. Tôi lựa trước rồi tôi chừa lại cho cô một người. Tôi lanh quá à. Chào em. Chào chị. Bạn tên gì? Em Minh. Dạ chào Minh. Dạ chào chị. Minh khỏe không? Dạ khỏe. Chưa thấy bà Mai nào Chị phải sao lẳng ạ? lơ cho bà này chứ. Khỏe. Dạ. Khỏe mới đi làm mai làm mối cho ta được. Nhưng mà Tường còn độc thân. Được rồi, bên đây cao 1m6, hơi tròn tí nhưng mặt cũng rất là xinh. Dạ. Không sao, về bỏ đói mấy bữa là đi được hả? Tướng này bỏ đói mấy bữa là thành là người mẫu luôn á. Dạ. Nha, còn nếu mà nhà cảm thấy không được nữa thì qua chị. Chị khoan em có ưu điểm em chị. Ưu điểm gì? Ăn son, ăn phấn, ăn ảnh, ăn hàng. Em Phước đứng đây Phước. Quay để cho người ta nhìn mặt nè. Lên đây đứng luôn đi. Thấy đẹp gái không? Ưng không? Của em. Ưng giùm không? Dạ ưng anh. Ưng rồi đúng không? Kêu đi. Anh Hai. Rồi anh ngon rồi. Khoan, trước khi nhìn cái bạn bên cái rèm thì thấy anh Hai của bạn sao? Dạ cao to được. Còn đẹp trai hơn Cố nữa. gắng nha. Không cá ở đây là nhiều người ta ngắm nghía lắm á. Dạ. Kéo màn lên đi. Kéo màn lên đi. Cặp này làm xôm quá. Cái mốt đi mà có anh chị rồi chương trình mà ai tham gia anh chị anh rồi đẹp trai rồi nhớ dắt theo nha. Rồi chúng ta có 2 phút. Em chào anh. Chào em. Thường là em hay đi chơi ở đâu? Mục tiêu của em là 1 năm du lịch trong nước 1 lần, 2 năm du lịch trong nước, 2 năm, cách 2 năm sẽ đi du lịch ngoài nước. Anh cũng thích đi lắm á, nhưng mà tại vì thời gian á không có nhiều. Thường là đi anh đi. mất là. Anh đi thường đi với anh trai mà chứ không có đi ai hết trơn á. Trước giờ đi học là cấp 1, cấp 2, 3 là học chung. Đi đâu cũng chung á, nhiều khi tắm cũng chung luôn. Có đi chơi người yêu chung luôn không anh? Không, chị nói thì không. Bạn bè cũng không. Nhưng nữa anh về anh rà hoài em có ghen không? Còn phải coi lại anh rà mà có để ý không đó anh? Bây giờ em muốn gây mê ảnh chưa? Đứng lên này, đứng lên này. Ủa rà phải sát vậy hả anh? Đúng không em? Rà sao em rà thử anh coi coi. Rà trước tiên lại phải giơ 2 tay lên kìa. 2 tay lên. Quay cái mặt thẳng thẳng ra. Rồi rà cho đúng kiểu nha. Sân bay coi mà không được là chết đó nha. Rồi. Trời ơi. Rồi xong. Rồi bây giờ trả cây này lại, trả cây này lại. Dạ. Em, đứng đó. Em cầm này lại, này là cây kim. Bây giờ em gây mê, em gây sao em gây coi. Gây đúng kỹ thuật nha. 2, 3. Là Chích gây mê 1, em 2. phải nắm tay mới chứ. Đúng rồi, muốn nắm thì nắm đi chứ. Chích vô đâu mà nắm tay? Chích đây nè anh.
Đâu phải, tôi chích vô đây nè. Ngồi xuống tôi cái đi. Hồi nãy bạn rà bà có thấy tín hiệu gì không? Sắp nghe. Nãy bạn ấy rà em có thấy gì, cảm giác gì không? Thấy ngại. Thấy ngại vô sân bay rà có gì đâu ngại. Sân bay khác, đây khác. Em có muốn gây mê này không? Lúc đầu thì không biết nhưng mà giờ thì muốn rồi đó. Hết giờ. Rồi đặt tay ra phía sau đi. Mốt tôi nhớ tôi đi sân bay đừng có rà nha. Rà các tường kìa, tường rà vô tít rồi tít xíu. 1. Suy nghĩ kỹ rồi nhấn nút nha. Rồi cơ hội rà với gây mê. 2. Ho thì chưa có đếm. 3. Hết thời gian. Rồi, chúc mừng các bạn. Trai tài gái sắc đây. Hai bạn thấy mặt chúng giống nhau, người ta nói mặt chúng giống nhau thường ăn đời ở kiếp á. Đó, cần xứng quá trời, thấy chưa? 1m6, 1m7 quá đẹp rồi còn gì nữa. Hai người nắm tay vô. Nắm tay nhau cái đi. Nãy cũng có nắm rồi đó, bây giờ mình nắm lại. Mời hai người xuống dưới. Không, cái này chắc em nghĩ là mai mốt là rủ nhau đi hát. Không, bây giờ mình phải thử chị coi nếu mà hợp chị mới gả, còn không hát chị không chịu. Hát bài nào hay nhất và bạn thường hay hát? Đúng rồi. Hát đây một khúc bạn dưỡng yêu. Bữa nay bạn phải phụ họa nha. Thức trọn đêm nay để nhớ thương em, sương rơi lạnh căm cảnh vật im lìm. Ước gì mình đừng ngăn cách, ước gì nhà mình chống vách. Anh khoét tường anh đến với em. Dở cái màn lên nè, tao qua luôn đi. Chào anh Quỳnh Linh, chào chị Cát Tường, chào quý vị khán giả. Chào bạn. Bạn tên là gì? Dạ em tên Phạm Thanh Tùng, em 27 tuổi. Nghề nghiệp là gì? Em làm chụp hình. Dạ. Rồi, cảm ơn bạn. Chúng ta sẽ xem bạn nữ làm nghề gì, tên gì nhá. Mời bạn nữ. Em chào chị Cát Tường, em chào anh Quỳnh Linh, em chào các bạn. Chào bạn, bạn tên là gì? Dạ em tên là Hoa. Hoa năm nay bao nhiêu tuổi? Năm nay em 26 tuổi ạ. Làm việc ở đâu Hoa? Em làm nghề kế toán ạ. Công ty gì vậy bạn? Dạ công ty em thì làm về làm bột kem á, với lại trà sữa trân châu á. Các sản phẩm của nước giải khát á. Được đó, anh bên đây anh bồi bổ cái đó được đó. Ủa sao vậy? Em với trà sữa trân châu ha. Ủa bên đó ốm lắm hả? Không có, nó bồi bổ thôi. Bồi bổ đi mà ốm mới Em cần hay bồi đoán bổ. không à? Thế em quê ở đâu? Dạ em quê ở Nam Định ạ. Đó bên kia lành quá rồi, bên anh kia anh quê ở đâu? Dạ em quê ở Thái Bình ạ. Ha, gần Dạ. Thái Bình là chủ chị Năm á ha. Hàng Dạ, xóm, đúng rồi. Hàng xóm. Mà lý do tại sao mình không có tìm được bạn trai cho mình mà mình phải nhờ tới chương trình? Dạ em nghĩ chắc là duyên chưa tới ạ. Lại duyên chưa tới nữa. Vậy bữa nay có cảm nhận gì trong người là giật giật trong người là duyên nó sắp tới chưa? Em cũng cảm thấy như thế đó. Cảm thấy như thế Dạ. hả? Chị cũng hy vọng là như thế để cho chị vui. Bạn có yêu cầu gì về người bạn trai của mình không? Thì tiêu chuẩn em cũng không có nhiều. Em chỉ một bạn cao khoảng 1m65 trở lên, không ốm quá mà cũng không mập quá, không hút thuốc, nghề nghiệp ổn định là được. Thế bạn không thích cái gì ở bạn trai của mình? Dạ tính gia trưởng á. Gia trưởng? Dạ. Da bạn trai ơi, bạn có gia trưởng không vậy? Dạ em không ra trường chị ạ. Bạn thích lấy vợ ở đâu? Em thích lấy vợ miền Bắc. Cái lối sống ngoài Bắc thì có phần khác trong em. Hay là nói đi nịnh bạn bên kia? Nghe chắc nịnh quá. Thật ra là miền nào đâu có quan trọng. Nếu mình nhìn mình thấy hợp với tánh tình hợp với mình là được rồi. Đó giờ trải qua mấy mối tình rồi? Dạ từ đó tới giờ em trải qua một mối tình. Em quen bạn đó từ hồi lớp 12 và sau đó 4 năm em đi làm thì em mới tỏ tình với bạn gái đó. Mình tỏ tình sao vậy bạn? Dạ thì em tặng hoa, tặng quà mà tặng đồ chị ạ. Wow. Dạ. Tặng hoa, tặng quà, tặng đồ nữa. Dạ. Rồi bạn đó có lấy không? Dạ bạn có lấy. Rồi bạn có yêu bạn không? Bạn ấy yêu xíu ạ. Rồi tại sao mình chia tay vậy bạn? Cũng hợp là em thì em không thích con gái cáu gắt, nhăn nhó, càm ràm nên em không thích. Còn bạn đó có đầy đủ những đó luôn? Có dưa luôn ạ. Rồi bạn có điều gì mà bạn gái kia không thích không? Em thì có cái tật nhát gái. Nhát gái, cái này con gái thích. Cái chuyện nhát gái thật ra cũng bình thường thôi. Thấy bạn mình có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ em chưa có mối tình nào. Chưa có mối tình nào? Dạ. Có nhát trai không bạn?
Dạ em không ạ, là có nghĩa là em cũng có các bạn cũng thích em, nhưng mà em cái ấn tượng đầu tiên em nhìn thì em không có thích. Vậy là em kén quá. Không phải em không có kén, chắc là chưa được tới duyên. Dạ. Vậy bản thân em mình thấy mình có ưu điểm gì? Dạ em biết em thích nấu ăn, em biết dọn dẹp nhà cửa, biết lắng nghe, em có tính học hỏi cao. Vậy còn khuyết điểm của bạn thì bạn thấy bạn có khuyết điểm gì? Khuyết điểm em thì em không biết, em rất thích hát nhưng mà em không biết hát nữa. Ủa bạn nam kia bạn biết hát không bạn? Để Dạ, bên em đây biết. múa bên họa cho nè. Dạ em biết hát. Rồi bây giờ bạn hát bên đó, bên đây bạn này múa. Đó, mình cách nhau một cái rèm sao cho nó hòa hợp nha. Không, cái này chắc em nghĩ là mai mốt là rủ nhau đi hát. Không, bây giờ mình phải thử chị coi, nếu mà hợp chị mới gả, Bây giờ còn bạn không hát chị bài không nào có nè? chịu. Hát bài nào hay nhất mà bạn thường hay hát? Đúng rồi. Hát đây một khúc Bạn Nhớ Người Yêu. Bên đây bạn phải phụ họa nha. Thức Thôi em trọn lắng nghe. đêm nay để nhớ thương em, sương rơi lạnh căm cảnh vật im lìm, ước gì mình đừng ngăn cách, ước gì nhà mình chung vách, anh khoét tường anh điện với em. Dở cái màn này lên nè, tao qua luôn đi. Dở lên qua luôn, bạn dở qua luôn đi. Cái tường mà còn qua được mà cái màn này nhăm nhoi gì bạn? Gì? Rồi đứng lên dở chui qua luôn đi. Được không? Anh chưa cho em đâu em chui. Mày cho chui không? Cho chui liền. Rồi đâu cho để chui thử đây. Rồi. Em đến chương trình hôm nay thì em có món quà tặng anh và tặng chị Cát Tường. Rồi tặng anh Linh trước đi bạn. Chúc Trời ơi, cảm ơn bạn nha. Rất tuyệt vời. Cảm ơn bạn một món quà rất ý nghĩa này. Và để tôi đem qua Cát Tường cho ha. Bạn tặng. Trời ơi. Trời ơi. Đây. Đấy, ý nghĩa chưa? Wow. Em coi với, em coi với. Ồ, đẹp chưa? Hạnh phúc nha. Thích quá, từ từ mình phải qua mình cảm ơn sau. Thôi, có hai cái Ngộ không thấy đồng tiền. Đồng xu. hả? Đồng điếu. Đồng điếu. À, vậy Dạ. à? Nam Định hả? Dạ. Biết nấu gì ngon nhất ở Nam Định? Nam Định em á có phở bò Nam Định. À, phở Nam Định rất là ngon. Dạ. Cảm ơn bạn. Trời ơi, có hai cái đồng. Hai ba cái đồng, một cái đồng đây, có cái đồng đây này nữa. Cảm ơn bạn nha. Cảm ơn món quà đây bạn đã Dạ, dành chào cho mình đâu quà anh Huyền Linh đâu. Wow, quá là dễ thương. Đây rất là tâm lý Chị ha. gái quá. Cảm ơn em. Dạ. Em cũng xinh trai quá. Em đẹp trai cho xinh trai. Rồi bây giờ muốn thích cái người bạn gái, cái mẫu lý tưởng là như thế nào? Em thích người con gái nữ tính, dịu dàng Nữ tính dịu dàng, chị nghĩ bên này có đó. và nhân hậu. Nhân hậu. Có. Hơi gầy nha. Em mỏng. Chưa mỏng. Gầy với mỏng khác nhau hả? Ăn nhiều tí nhé. Bên đây nấu ăn ngon lắm, cố gắng ăn nhiều tí. Có người yêu này em mập liền. Tại sao? Tại vì em ăn được cơm. Bây giờ em ăn cơm ngoài không à? Bây giờ về quảng cáo giùm cho nè. Cảm ơn á, tại nhờ có tấm hình á, về Dạ, quảng cảm ơn cáo chị. giùm á. Cái cảm nhận đầu tiên của chị là người bạn trai bên kia rất là dễ thương, rất là chân thành. Bây giờ nếu mà được á, thì mình tính bao giờ mình tiến tới? 2 năm nữa. 2 năm nữa. Rồi tiền bạc trong nhà ai giữ? Dạ. Nếu mà chồng mà đưa cho mình thì mình giữ, còn không thì của ai đấy giữ. Ủa sao kỳ vậy? Sao của ai nấy giữ? Dạ. Chồng đưa mình thì mình giữ, chồng không đưa mình thì mình đưa của mình cho chồng giữ. Không, em không đưa. Có nghĩa là chồng đưa thì mình giữ. Dạ đúng rồi. Chồng không đưa, của ai nấy xài. Dạ đúng rồi. Dạ mình người phụ nữ thì mình phải chi tiêu các việc trong nhà thì mình nên cầm tiền. Rồi theo quan điểm của bạn thì ai chịu giữ tiền? Quan điểm của em là người vợ giữ tiền. Đấy, thấy chưa? Thế Người thì vợ tốt giữ tiền quá thấy chưa? Này ga lăng à. Bây giờ chúng ta hãy kéo màn lên để cho hai bạn trực tiếp nhìn nhau. Đó là cảm nhận của mọi người thôi. Bây giờ mới cảm nhận của những người trong cuộc nè. Rồi kéo rèm. Em tưởng tượng cái mẫu người của em nãy giờ nói chuyện như thế nào? Dạ cũng dễ thương ạ. Dễ thương. Rồi dòm sau lưng của siêu mỏng nè. Đó. Chào em. Anh hay tới chương trình có món quà nhỏ tặng em. Dạ. Bình thường rảnh thì em hay đi đâu chơi? Dạ, em đi coi phim hoặc em đi shopping.
Nếu em đồng ý hẹn hò với anh thì thứ Bảy anh mời em đi nghe nhạc cùng anh. Anh có sở thích đi nghe nhạc. Dạ, em cũng thích nghe nhạc. Rồi. Anh nhận xét về em là? Anh nhìn thấy em là thấy chuẩn rồi đấy. Dễ thương, có hai lông mang tiền đẹp. Dạ. Không, đồng điếu á, không phải đồng tiền. Giống chị Cát Tường. Chị Cát Tường là đồng tiền. Em nó cao lên mới tiền, còn cái này là điếu. Dạ. Em thấy anh cũng là một người chững chạc. Nhưng mà anh hơi ốm so với em mập, đúng không anh? Thì mập, mình mập mới đẹp. Mừng quá, có người hôm nay khen mình mập mới đẹp. Thế em có chè anh ốm không? Dạ ốm chắc về cho ăn nhiều mập à? Không sao ha em ha. Dạ đúng rồi. Mình nuôi tốt là mập thôi. Mừng quá. Tiếp. Vậy anh với em hẹn hò ha. Tại vì em thích người Bắc, anh người gốc Bắc là em thích. Thế anh đẹp trai không? Dạ đẹp ạ. Về cạo đầu láng chút xíu nữa ha. Ôi em thích tóc dài hơn chút xíu. Hả? Thích tóc dài hơn chút xíu. Bây giờ mình về là mình tuốt lại, mình cho ăn, mình để tóc gì đó là tự động là theo ý mình hết à. Dạ. Cái này là giống như là dạng như mình đi kinh doanh này là có cái tiềm năng. Dạ. Thấy không? Này là Chịu không? Đầu tư có tiềm về năng. bên kia lo đây chịu không? Dạ em chịu. Muốn sao là vậy ha. Cho ăn rồi làm tóc rồi tắm rửa rồi ha. Tiền là bên này giữ nha. Dạ, em cho giữ hết. Rồi đó. Cái chuyện đó là đấy là em thích quan trọng nhất là chỗ đó đó. Vỗ tay hết giờ. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm. Mời các bạn để tay vào nút bấm. Suy nghĩ thật kỹ và cảm nhận nha. Nếu cảm thấy mình đồng cảm với nhau thật sự thì hẳn nhấn nút để hẹn hò với nhau. 1 2 và 3. Bạn thích nhất ở bạn trai mình ở điểm nào? Em nghe anh chia sẻ thì cũng cảm thấy là anh là người con người rất thật thà. Hai người nắm tay nhau để cảm nhận lần đầu tiên đã có rung động gì chưa? Đấy. Sao? Có hơi run vậy. Nắm tay em không run đâu. Người Việt Nam nha, Việt Nam thương vợ, sợ vợ. Anh có khuyết điểm gì không? Vô tâm này ha. Trà này nặng rồi nha. Vô tâm là mệt rồi nha. Đúng rồi. Mình hơi xấu một tí, giống như là mặt người phụ huynh nhưng mà tâm hồn rất là xinh. Bạn tên là gì? Dạ em tên là Phú Mỹ. Phú Mỹ? Dạ. Mỹ năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 30. 30? Dạ. Ôi trời ơi, quá trẻ luôn. Mình chỉ đoán bạn tầm khoảng 25, 26 tuổi thôi. Cảm ơn chị. Thiệt mà. Hiện giờ Mỹ đang làm công việc ở đâu? Công ty Hóa Dược Hợp Tác. Rồi, bây giờ mình đợi bạn nam của mình ra nha. Dạ. Xin mời bạn trai. Chào anh. Rồi mời anh ngồi. Áo đỏ hợp với ghế lắm á. Anh tên là gì? Em cũng tự giới thiệu, mình tên là Tấn Hưng, tại làm bên thiết kế nội thất. Em nay là 31 tuổi rồi anh. Vậy trước tiên thì mình hãy giới thiệu về mình trước. Bạn thấy mình có những ưu điểm gì? Em thì em thấy vui tươi, hay dí dỏm, hay giỡn. Nhờ vậy bạn mới trẻ lâu đó. Dạ. Còn khuyết điểm của mình là gì nè? Khuyết điểm em hả? Thì chắc là nhỏ con. Nhỏ con đâu phải là khuyết điểm đâu. Nhỏ con mình dễ thương, mình trẻ mà. Cái này cũng hay quên, thầy cũng hay bị buồn. Rồi thường bạn bày là ai dẹp? Dạ thì cũng mình dẹp luôn. Tự bày tự dẹp thì đâu có sao. Tưởng là bạn bày bạn bắt người khác dẹp kìa. Thật sự khuyết điểm nó cũng không có lớn đâu bạn ơi. Đúng rồi. Còn bên anh trai này 31 tuổi rồi ha. Dạ. Anh có vạch ra một kế hoạch nào đó nếu mà chọn được một bạn đường như vậy thì chúng ta sẽ định kết hôn luôn không? Dạ định kết hôn luôn chứ anh. Em tính là 30 tuổi á, là bắt đầu mình cưới vợ. Nhưng tới đó mình chững chạc rồi. Nhưng mà em tìm từ 30 tới 31 này mà gần 2 năm rồi mà chưa có được. Anh đã chuẩn bị cho cuộc hôn nhân gì chưa? Dạ em cũng gọi về ba mẹ nói ba mẹ ở nhà chuẩn bị rạp trước đi chứ. Ủa đợt tới đây là gọi ba mẹ rồi hả? Dạ không, ý là tính từ 30 tuổi là bắt đầu sẽ tìm vợ là chắc chắn là phải cưới. Tìm hiểu nó hợp nhau là thì mình cưới liền. Chứ ba mẹ năm nào cũng hối con ơi, dắt con dâu về cho ba mẹ xem mặt. Chứ không năm nay mà không dắt gì nữa là ba mẹ ép gả luôn. Nhưng mà ba mẹ bạn có đặt ra cái tiêu chuẩn gì ở người con dâu không? Dạ ba mẹ ở quê thì thích đồng hương cùng quê hay là cùng tuổi cho nó hợp vậy á. Ba mẹ không thích đi xa, lớn tuổi rồi. Quê anh là ở đâu? Dạ em ở miền Trung, Bình Định. Bình Định đó hả? Wow. Ở tại Quy Nhơn không? Dạ cũng gần đó. Còn hỏi Mỹ nè. Dạ. Bạn muốn cái người bạn trai của mình là cái người như thế nào? Nếu mà lý tưởng thì chín chắn,
Chín An chắn. hài hước dí dỏm, đó là không gia trưởng, với lại biết thương vợ con, chiều chuộng tí. Chiều chuộng một tí. Dạ. Vậy cái điểm nào bạn không thích ở người bạn trai của mình? Dạ hút thuốc. Anh ơi, anh có hút thuốc không? Dạ không hút thuốc mà cũng không uống rượu. Được. Dạ. Anh nãy nghe cô kia đưa ra tiêu chuẩn, anh có tiêu chuẩn đủ chưa? Dạ. Anh có thương vợ không? Chiều chuộng vợ không? Người miền Trung mà chắc thương vợ dữ lắm. Nhưng mà Trung thương vợ. Nhìn chung Không lẽ anh, người Nam còn nhìn không thương riêng sao vợ? anh? Nói gì đụng chạm người miền Nam nha. Người Nam thương vợ, sợ vợ nữa. Anh có khuyết điểm gì không? Vô tâm này ha. Trà này nặng rồi nha. Vô tâm là mệt Gì rồi nữa? nha. Dạ đúng rồi chị. Mình hơi xấu một tí, giống như là mặt người phụ huynh nhưng mà tâm hồn rất là xinh, còn vui. Không có xấu đâu, tự khiêm tốn thôi. Rồi, ưu điểm của mình là gì? Hiền nè, như nãy em nói là không uống thuốc, không uống rượu, giống như là cũng không gái gú vậy đó. Trung thủy là Ủa? Thủy ha. Không gái gú mà có thích con gái không? Rồi có thích con gái không? Chào anh. Dạ thích. Chị xinh quá. Cảm ơn anh, đó cũng biết khen gái xinh kìa. Mà không thích gái gú là làm sao? Giống mình yêu một người thôi. Nhưng mà nó nghe nè, anh Dạ. vô tâm mà bên đây là người ta muốn cái người chồng là phải là chiều chuộng quan tâm đến bạn gái, mà anh vô tâm vậy rồi làm sao? Dạ bây giờ mình muốn kiếm vợ mình phải thay đổi cái quan điểm của mình. Đúng rồi. Mình phải chăm sóc chiều chuộng lại, chứ mà vô tâm như nữa là chắc Thế luôn á. Rồi. Anh có cái sở trường gì không? Cái tài năng tài lẻ gì không? Em thì Bình Định biết đánh võ hả? Dạ không anh. Không hả? Chứ biết làm gì? Thì hài thì em thích giống như là Hoài Linh vậy đó, còn cải lương thì thích Vũ Linh. Biết hát cải lương không? Nhà chắc châm hát một đoạn. Rồi hát. Nhà cho khán giả vô tay một cái em nói châm hát. Vỗ tay. Do you know I love you and miss you so much? Night after night I cannot sleep so well. You leaving me because of money. I do know I who have nothing. I just love you by my heart, my soul. I don't know what to do. No car, no job, no money, no home. I will die very soon. Honey, come back, you can save my life. Anh Quyền Linh mà hiểu gì tôi chết liền. Dịch cho anh hiểu đi, sao anh chế ra đâu ra anh chế ra vụ này vậy? Bài này quen lắm rồi. Vậy á hả? Cái bài này là nhiều người hát tiếng Anh lắm rồi. Thành ra anh nghe cũng quen rồi. Có điều anh không hiểu thôi. Em đã nói anh không hiểu rồi mà con. Rồi để tôi coi mặt ở đây luôn. Biết mà em nghe sao em nổi hết da gà hết trơn á. Sao lại nổi da gà là do sao? Ủa gì giật mình vậy nè? Anh qua anh phải báo trước cho em chứ. Mới qua bất ngờ chứ. Em nổi da gà gì hay hay là ấn tượng hay Em sao? không biết luôn. Nổi da gà là được rồi đúng không? Chưa chắc anh. Trời ơi, cái gì mà nổi da gà dữ vậy? Nhiều khi sợ cũng nổi da gà đó. Sợ nổi da gà hả? Sao sợ? Nhưng mà cảm Nghe giác sợ gai ốc vậy đó. Dễ thương mà, anh dễ thương lắm. bây giờ em nghe chàng trai kia nói cảm giác làm sao? Dạ thấy cũng được. Cũng được là sao? Giờ chưa biết anh, mới cảm nhận ban đầu thì thấy cũng tạm tạm được. Tạm tạm đúng không? Dạ. Rồi, kéo màn lên. 2 phút trò chuyện và nhìn thẳng vào mắt nhau nhá. 2 phút bắt đầu. Chào anh. Không, ai cũng có quà hết trơn không? Dạ em có chút quà gửi cho anh. Dạ cảm ơn anh. Chào anh. Hỏi về em về anh Hương. Hỏi em nè, đừng hỏi anh Quyền Linh. Ừ đó. Em có thích anh không? Thích cái gì của anh? Anh thích anh không á? Thích anh không hả? Mới gặp anh lần đầu sao em trả lời được câu đó? Hồi nãy mình nghe nói bạn mình tên Phú Mỹ hả? Dạ. Mình Phú Mỹ Hưng luôn là hợp luôn. Ủa anh tên Hưng hả? Dạ. Vậy là anh cũng góp được 1/3 cổ phần. Em quê ở đâu? Dạ em ở thành phố luôn. Năm nay em có thích đi chơi xa không? Xa là cỡ Bình Định đó hả anh? Chắc vậy. Dạ để coi, chắc cũng được. Cũng được hả? Dạ thì nếu như mà tiến tới được thì Bình Định là chuyện nhỏ. Em vừa có duyên đó ha, xinh. Cảm ơn anh. Thôi cảm nhận về nhau sao? Thấy run tim run.
Bình thường tim anh cũng rung mà. Dạ, anh gặp gái là rung nha. nãy anh gặp chị Cát Tường cũng rung mà. Dạ rung nổi da gà hết. Vậy gái nào cũng giống nhau hết trơn hả? Hả? Dạ. Sao anh bắt trước em vậy? Mình ngồi đối diện nó gần nhau quá thì nó cái cảm xúc nó có. Sao hai người này khoái nổi da gà? Sao cười? Dạ tại em không biết nói gì hơn nữa. Nhìn ảnh đi. Tại vì anh nhìn em đấm đúa em xạo quá à. Em nhìn anh. Nhìn anh trời. Nhìn anh đấm đuối nó mệt à. Lên còn 30 giây thôi nè, nó còn câu gì nữa nói Đừng có đại sợ, đi. hãy nhìn thẳng vào mắt nhau bạn, nhìn thẳng vào mắt nhau nè bạn nữ. Sao em quyết định sao em? Quyết định gì anh? Sau 2 phút này em quyết định sao? Hồi phân giải anh lấy anh sẽ nhìn màn hình anh biết. Hết thời gian. Rồi chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm. Suy nghĩ thật kỹ. 2. Gì vậy? 3. Mới có thứ hai là Anh hồi hộp quá rồi hả? sao mà mới thứ hai mà anh bấm nút rồi anh? Dạ cơ hội là đến mình bấm liền cho để. Nhưng mà ở đây là quy định là bấm sớm là coi như cũng phạm luật. Dạ bấm lại được chị. Phạm luật rồi còn lại nữa, phạm luật là loại khỏi cuộc chơi. Cơ hội chỉ đến một lần thôi anh. Em có mở cơ hội cho anh không? Người ta bấm rồi kìa. Dạ. Thì cảm xúc của anh hiện giờ thấy thế nào? Vẫn còn rung như thường. Rung như thường ha. Dạ. Thôi thì mình có người bên cạnh là được rồi ha. Dạ. Em nuôi con vít nữa anh Linh. Hả? Nuôi con vít á, Vậy nuôi con hả? vít, con nuôi con vít ở trong An Bình á. Em một mình em nuôi 2K luôn. Nuôi lâu chưa? Em nuôi năm rồi, năm tháng 9 năm rồi. Mỗi mình em nuôi 2K luôn á. 2K luôn. Dạ. Tại lúc đó em chích thuốc 2 mũi rồi, với lại em có bị dương tính rồi đó. Em có giấy em vô em nuôi được. Thấy thương quá à. Trời ơi. Ông nói câu chuyện ông dương tính mà ông tự hào lắm. Ông vui lắm. Bởi vì ông dương tính rồi nên ông mới được đi nuôi người ta. Tôi chưa dương tính là tôi ám ảnh thôi. Tôi không muốn nói chuyện dương tính ở đây. Năm rồi là Linh ơi, năm rồi lận. Cái gì? Năm rồi Năm đó. rồi lận trong mấy năm nay. Dạ. Thôi đừng nói chuyện. Dạ em chào anh Quyền Linh ạ. Chào Ngọc Lan, chào Dạ. bạn nữ bên kia. Thì chào hết tất cả quý vị khán giả trong trường quay ạ. Mình tên Nguyễn Văn Việt. Năm nay 47 tuổi. Nghề nghiệp của mình là người chăm sóc nuôi bệnh của công ty dịch vụ 247 á. Dạ. Tức là anh đi chăm sóc người bệnh. Dạ. Ở đâu cần mà mình đi chăm sóc hả? Dạ em ra tới ngoài Bắc luôn á anh Linh. Tức là ở đâu có nhu cầu là mình tới đó, bất Dạ. kể ở đâu. Dạ. Chăm sóc người lớn, em bé hay là bất kỳ ai. Em bé bất cứ già lớn tuổi gì cũng làm được hết. Nằm liệt hay là cái gì làm được hết. Rồi nghe nói thật ra rất là cảm động luôn á. Chỉ nghe nói cái nghề của anh thôi là Linh thấy cảm động rồi. Mời nhà gái. Dạ. Xin chào MC Quyền Linh và MC Ngọc Lan. Chào tất cả khán giả đang xem ở chương trình. Mình giới thiệu, mình tên là Lê Thúy Tuyết. Năm nay mình 50 tuổi. Mình ở Quảng Ninh nhưng hiện đang làm việc ở Phú Quốc và Sài Gòn. Dạ, chị Tuyết 50 tuổi ở Quảng Ninh. Hiện tại thì đang làm việc tại Phú Quốc và Sài Gòn. Mình làm công việc gì hả chị? Thực ra là mình đang làm công việc tự do thôi. Dạ. Làm mình ở đâu? Ở Phú Quốc hả? Rồi nó nhỏ quá Lan. Dạ ở Quảng Ninh ở Quảng Ninh và làm việc tại Phú Quốc và Sài Gòn. Nhưng mà giờ hiện đang làm việc ở đâu? Hiện tại là chị đang sống ở đâu? Hiện tại bây giờ đang sống ở ngoài Phú Quốc ạ. Phú Quốc luôn. Dạ. Còn hiện nay thì anh trai anh Kiệt, anh Việt nè, đang làm việc tức là chăm sóc người bệnh ở đâu? Dạ hiện tại bây giờ là ca của em nuôi ở ngay bệnh viện Chợ Rẫy anh. Nuôi Chợ Rẫy. Dạ coi như là trong cái miền Nam ra tới miền Bắc luôn. Ví dụ như ai kêu chỗ nào em đi chỗ đó. Tức là nuôi mỗi người ta yêu cầu nuôi bao nhiêu ngày, bao nhiêu tháng đó rồi? Dạ coi như là người ta thuê mình nuôi á, chừng nào mà người ta sức về viện, người ta về người ta hết mướn rồi mình đi về. Nuôi bây giờ đang nuôi Chợ Rẫy là người lớn tuổi hay nhỏ tuổi? Dạ người đó nay 92 tuổi á. Nam hay nữ? Dạ nam. Dạ. Công việc này đòi chăm sóc người lớn tuổi mà là phụ nữ không? Dạ có. 7 mấy 80 trở lên là em được quyền chăm sóc. Chăm sóc hết luôn? Dạ. Trời ơi. Tại nghề em làm nay là 26 năm rồi, năm 21 tuổi, năm nay 47 tuổi. Thương quá. Công việc như vậy thì gia đình mình ở đâu vậy? Dạ nói chung là hồi đầu tiên thì gia đình của em ở Tiền Giang.
Rồi sau này một thời gian sau thì về Bến Tre năm 88. Thì năm đó em mới có, hình như là em nhớ là có 12, 13 tuổi gì đó. Cái năm đó là em có 4-5 người em. Mà em nhỏ nhỏ không à, 9 tuổi, 8 tuổi, 6 tuổi, 4 tuổi, 3 tuổi. Thì cái năm 8 mấy đó anh biết rồi, nói chung là ở đâu cũng khổ hết trơn á. Thì cho nên gạo, đồ ăn uống, đồ sinh hoạt là nó rất là thiếu thốn. Rồi cho mình nên, đi làm thuê. Rồi em mới là đi xin vô làm tập vụ quán á. Rồi em làm, em lấy tiền về em nuôi cho mấy đứa em nó ăn học. Với lại cho nó tiền cho mua gạo trong gia đình á. Rồi tới năm em 15 tuổi thì em về Cái Bè, rồi quê nội á. Em xin vô quét chợ. Em quét chợ cho tới năm 17 tuổi thì em bị viêm son. Tại cái năm 90 mấy đó, cái năm đó là bọc mũ người ta không có đựng, người ta có người lụm hết trên à. Cho nên mỗi khi mình quét chợ cái toàn bộ ở dưới là đổ xá không vậy đó. Cái em bị viêm son. Thì em nhờ có cái bà Tư ở Sài Gòn từ thiện đó, bà cho thuốc uống đứt hết. Qua năm 18 tuổi á, thì em đi làm bốc vác nhà máy chà lúa. Rồi em làm tới năm 21 tuổi. 21 tuổi thì cái ông chủ máy trà ông bị bệnh xơ gan cổ trướng, em mới lên lầu 8 B3 của Chợ Rẫy em nuôi. Rồi bắt đầu từ khúc mà 21 tuổi đó đầu em nuôi bệnh luôn tới giờ luôn. Thì nói chung là cái năm đó cũng gia đình cũng nhờ em đi làm, em nuôi hết tất cả luôn. Rồi. Nuôi Tuổi thơ và đến bây giờ cũng rất là vất vả lắm. Dạ. Nhưng mà hiện nay gia đình mình ở nhà riêng mình ở đâu? Dạ hiện giờ thì em là đang ở trong công ty ạ. Công ty có nhà nghỉ cho em đó. À, không có nhà riêng. Dạ em chưa có nhà riêng. Nhưng mà ở dưới quê em thì em còn cái nền nhà khoảng 200 mấy mét. Rồi. Nhưng mà em chưa có cất nhà nổi. Ở Tiền Giang hả? Dạ. Ở huyện nào? Em ở huyện Cái Bè. Rồi. Đó. Tình hình vậy là chắc chắn là những cái điểm mạnh của anh Việt á là rất là nhiệt tình, kỹ lưỡng ha. Dạ. Rồi thương người nữa. Dạ. Kiên nhẫn nữa. Dạ. Rất là nỗ lực trong cuộc sống đó. Anh thấy mình có một cái tật xấu gì không? Tật xấu của em thì nói chung là em thì nói chung là hơi nhẹ dạ, hay thì xúc động, ưa xúc động dữ lắm. Nhiều khi em thấy những cái hoàn cảnh, những ai thấy những cái gì khổ hoặc là em nuôi bệnh mà em thấy cái giường kế bên mà bị coi như là bị con mà nó la mẹ hay la cha gì, cái em làm như là trong cái lòng em muốn chảy nước mắt, em muốn chảy, em thấy tội nghiệp người. Người xấu đâu trời, nó thật tốt hay xấu gì? Thì nhiều khi thể hiện ra trước mặt người ta thấy người ta cười á. Không sao đâu. Rồi mời nhà gái. Mời chị nói về ưu điểm và khuyết điểm của mình. Ưu điểm của mình thì thương người, dạ. Vui vẻ, hòa đồng. Còn khuyết điểm của mình thì cũng đôi khi áp lực công việc cũng có hơi chút xíu nóng tính. Dạ. Lúc nãy em cũng chưa nghe chị nói về công việc của mình, chị chỉ nói là nghề tự do thôi thì em... Thực ra là công việc của mình là mình đang kinh doanh với bất động sản. Dạ, kinh doanh bất động sản. Chị nghe về cái hoàn cảnh của anh trai bên kia rồi công việc của anh trai bên kia, chị có nhận xét gì không? Có suy nghĩ gì không? Thực ra là ở tầm tuổi mình thì mình cũng chỉ mong muốn là có một người đàn ông ở bên cạnh, thương yêu mình, tử tế, đạo đức, biết đối nội đối ngoại, biết đối nhân xử thế, và cái quan trọng nhất là trân trọng tình cảm. Dạ. Thật ra thì anh bên đó là em nghe câu chuyện thì em thấy ảnh là một người rất là giàu tình cảm, rất là kiên nhẫn. Để em nghĩ là những cái mà chị mong muốn là ảnh sẽ đáp ứng được. Chị bao nhiêu mối tình rồi? Thực ra để mà nói mình ấy qua một đời chồng, nhưng Dạ. để mà nói là đến bây giờ đấy, nói là tầm tuổi mình chưa được yêu và chưa biết yêu thì nó cũng hơi kỳ một chút, nhưng mà đúng là như vậy. Hả, là sao chị? Tại vì là người chồng của mình là chơi với anh trai mình. Dạ. Xuống nhà mình chơi từ năm mình chỉ 7-8 tuổi thôi. Thế đến năm mình 17-18 tuổi thì nó chỉ có một chút gọi như là kiểu như là quý nhau cảm tình thôi. Thế lấy nhau về được hơn 1 năm. Khi con mình được 3 tháng thì anh có người khác. Dạ. Sau khoảng độ 30 năm thì mình có quen một người nữa. Lúc đấy thì con mình đã có gia đình trưởng thành rồi. Dạ. Quen một người nữa đấy, nhưng mà người ta cũng không chung tình
nên là thôi. Dạ. Trời thương quá. Cô gái bên đây có một người chồng rồi cũng không chung thủy với cổ, nên là hai người cũng ly dị. Rồi sau 30 năm cổ mới quen thêm một người nữa. Người đàn ông đó cũng lại một lần nữa phản bội, nên là cổ chịu rất là nhiều tổn thương. Em xin chia sẻ cái vấn đề này với chị nha. Chị cảm ơn. Dạ. Để bây giờ em qua em nghía anh trai bên kia coi như thế nào, rồi về em báo cáo với chị. Dạ em chào anh. Đầu tiên là em xin phép được thể hiện cái sự ngưỡng mộ của em dành cho cái công việc của anh. Dạ cảm ơn Lan. Dạ cảm ơn anh vì đã có cái sự chăm sóc suốt 20 mấy năm cho tất cả những bệnh nhân, những người mà cần cái sự chăm sóc, cần một người như anh. Cảm ơn anh nhiều lắm. Dạ. Anh ơi, mình bao nhiêu mối tình rồi? Dạ nói sự thật thì năm nay 47 tuổi, nhưng mà cái năm vừa rồi nuôi bệnh ở ngoài Quảng Ngãi á, nuôi 1 năm mấy, nhưng mà có quen một cái người phụ nữ đó. Nhưng mà quen rồi tới chừng nuôi cái ông đó, ông 86 tuổi, ông mất rồi mình đi trở về Sài Gòn thì hai người đã thống nhất rồi chia xa mặt cách lòng á, rồi sống thống nhất chia tay. Nhưng mà quen người nữ đó chưa đụng tới được cái tay luôn. Sao kỳ vậy? Sao vậy? Tại vì quen nhưng mà ở nhà bệnh nhân á, rồi chỉ quen qua quen lại nói chuyện thì ra rồi trước quán uống cà phê rồi về mạnh nay nấy ngủ rồi, chứ chưa có đụng được cái tay cái gì hết trơn á. Có nói yêu đương gì chưa? Có hứa hẹn rồi, nhưng mà rồi cái sau rồi xui quá, cái ông bệnh nhân ông nặng quá, cái ông mất rồi. Bây giờ em mới trở về Sài Gòn thì xa mặt cách lòng của hai đứa, giờ điện qua điện lại còn hai đứa thống nhất thì chia tay luôn. Trời ơi. Giá gì Lúc đó nắm tay là được rồi. Nắm không cho. Thật phải ông đó ông sống lại là em có nắm tay được. Ôi, nhưng mối tình sao mà nó oan nghiệt như vậy? Người đã mất, tình cũng đi theo luôn. Thôi, cái đó số phận rồi hả? Dạ. Vậy là gần như chưa có nắm tay người phụ nữ nào hết. Chưa luôn Trời hả? ơi, Dạ trời. chưa. Chỉ có nắm tay bệnh nhân thôi. Dạ nắm tay bệnh nhân thì có nhiều lắm. Bệnh nhân thì phải nắm rồi. Dạ. Thật ra anh chăm sóc bệnh nhân mà những người lớn tuổi, 80 mấy tuổi, 90 mấy tuổi, anh thì rất là tuyệt vời luôn. Thật sự luôn. Thật ra là Ngọc Lan nói đúng, ngưỡng mộ đó ha. Không biết tại sao người làm được điều đó thôi chứ. Nói thật chứ, xin lỗi không ai làm được đâu. Cha mẹ mình mà bệnh đó mình chưa chắc mình chăm sóc được á, huống hồ chi là một người lạ. Nhiều khi chăm sóc cho bệnh nhân nhiều người á, sưng khu lỗ gì nè. Nói chung là trong cái nghề nuôi bệnh này sống á, một là phải có cái tâm, không có tâm nuôi không được, phải kiên trì kiên nhẫn với lắm làm mới được. Nói chung em cũng quen rồi. Em rất là ngưỡng mộ. Nghe thôi là bái phục rồi. Anh ơi, bây giờ mình chưa có mối tình dắt dai, coi như là chưa mối tình dắt dai đó. Cái kia là chỉ nói chuyện thôi chứ có yêu đương gì đâu. Vậy bây giờ là cái mong muốn là anh có cái người bạn gái như thế nào? Thì nói chung là đầu tiên em cũng muốn là có người bạn gái, thì nói chung là một á, thì cũng hiền nhưng mà cũng phải năng động tí. Cái thứ hai nữa thì phải biết chia sẻ gia đình. Rồi còn ngoài ra không, còn nhiều là kinh tế hoặc là làm người kia làm là em lo hết. Làm đó lương nhiều không? Dạ nói chung là tùy theo bệnh á chị. Dạ. Nhiều khi bệnh nặng nhẹ, một ngày nhiều khi 500 có, 600 có, 700 có, 800 có, tùy theo cái nặng cái nhẹ vậy đó. Thật sự ra với công việc này á, tiền lương á, nó không bao giờ không bao giờ nó đủ với lại cái công sức và cái tâm của người ta bỏ ra hết. Đúng rồi, thôi được rồi, miễn có người bên cạnh là được rồi ha. Dạ. Rồi, em nuôi Covid nữa anh Linh. Hả? Nuôi Covid á, Dạ Covid hả? em có nuôi Covid ở trong An Bình á. Em một mình em nuôi 2 ca luôn. Nuôi lâu chứ con. Em nuôi năm rồi lần tháng 9 năm rồi. Một mình em nuôi 2 ca luôn á. 2 ca luôn. Dạ. Tại lúc đó em chích thuốc 2 mũi rồi, với lại em có bị dương tính rồi đó. Em có giấy em vô em nuôi được. Dễ thương quá à. Trời ơi. Ông nói câu chuyện ông dương tính mà ông tự hào lắm, ông vui
lắm, bởi vì ông dương tính rồi nên ông mới được đi nuôi người ta. Tôi chưa dương tính rồi, tôi ám ảnh lắm. Tôi không muốn nói chuyện dương tính ở đây. Năm rồi là lên đây, năm rồi lẫn. Cái gì? Năm rồi năm đó. rồi lẫn trong mấy năm nay. À dạ. Thôi đừng nói chuyện dương tính nữa. Mình nói chuyện khác đi. Chào MC Quỳnh Linh. Dạ, chào chị. Ngưỡng mộ lâu quá rồi hôm nay mới được gặp. Thật ra là cái hoàn cảnh của anh đó rất là lạ. Từ xưa giờ Linh mới nghe lần đầu tiên luôn á. Rất là thương và cũng rất là trân trọng những cái gì mà anh đã làm cho xã hội này. Cuộc sống này có nhiều người như vậy càng tốt hơn nữa ha. Rồi mình trải qua những cái sóng gió như thế, thật ra tổn thương nó cũng nặng lắm. Bây giờ tổn thương cho nó hết đi ha, nó trôi qua đi. Đón nhận, nếu thật ra nếu mà hai anh chị mà gặp nhau, hợp nhau á, Linh nghĩ rằng tuyệt vời đó. Nếu mà có một người chồng thế này, có thể là anh cũng sẽ về để chăm lo cho gia đình, rồi có thể cùng mình nắm tay đi suốt cuộc đời này được đó. Người này chắc chung thủy lắm á, ông chưa nắm ai được, giờ ông nắm chắc chặt luôn, ông buông luôn á. Ông không có thời gian đâu đi ngoại tình. Tôi thiệt. Ở bệnh viện mà quen được con cô cả năm mấy mà không dám nắm tay là biết hiền cỡ nào rồi đó. Rồi bây giờ mình muốn một người mẫu lý tưởng thế nào? Thực ra với nghe câu chuyện của anh ấy thì mình cũng rất là cảm động, cũng rất là khâm phục một người đàn ông như vậy. Nhưng bây giờ mình đang nghĩ là nếu như mà mình mà có tiến tới với anh ấy xa hơn một chút nữa thì mình nghĩ thấy là anh sẽ bị thiệt thòi. Thiệt thòi cái là thứ nhất là anh ấy nói là anh chưa vợ, thứ hai là anh lại còn kém tuổi mình, thứ ba nữa là nếu như anh ấy chưa có vợ thì tất nhiên là anh ấy sẽ phải tìm những người mà người ta phải sinh con được cho anh ấy. Thì thực ra để mà nói là với tầm tuổi như mình thì năm mươi mấy còn sinh được, không có lo. Nhưng mà vấn đề là chị có vẻ như chị không muốn hả chị hả? Không sao. Không phải là chị không muốn, nhưng mà chị sợ anh ấy bị thiệt. Không sao đâu. Nếu như mà anh ấy cảm thấy là những cái chướng ngại vật đấy anh ấy vượt qua được thì Tôi nghĩ con người này chỉ cần một cái tình yêu thương thôi, anh cũng chỉ mong cầu cái. Còn bây giờ nếu như anh bảo là anh muốn lấy vợ, anh phải có 1, 2, 3, 4, 5 đứa con thì thực ra là chị không thể đáp ứng được. Nói thật với Ngọc Lan là như vậy. Sức khỏe anh cũng cho phép nhiều vậy đâu. Đừng có lo ha. Thôi cái chuyện đó hỏi chị mở rào hỏi hay giờ hỏi luôn. Ví dụ nè, thí dụ như giờ á là chỉ hai người đến với nhau không có sinh được đứa con, là anh buồn không? Dạ điều đó thì ông trời nếu mà cho thì mình nuôi, không cho thì thôi chắc cũng không buồn đâu anh Linh. Thôi hai mình dạ cái phụ hỷ nhau cuộc đời được rồi ha. Dạ. Nhưng mà Linh theo được biết thì có khoa học đã tiến bộ rồi, 50 mà mình có con cũng được. Dạ. Quan trọng là đây có người chăm sóc rồi. Dạ. Biết chăm sóc. Biết cách chăm sóc rồi. Dạ. Cũng không lo nha. Dạ. Không có cũng sao đúng không? Dạ. Đó, không có sao. sợ lo gì đâu. Ha? Giờ mình hỏi người thân đi. Vậy đi. Dạ, anh đi với ai? Hôm nay đi với sếp ạ. Sếp ngồi à. Ủa sao bữa nay sếp ngồi đây vậy? Nhà trai ngồi ở đây vậy? Chắc hết ghế rồi. Dạ. Rồi, sếp. Ủa bên đây hả? Ủa sao? Ủa? Nhìn quang lộn rồi khác rồi. Tại bóng đèn chói vô. Xin chào tất cả chị để cái micro phía trong giùm Linh. Dạ. Em xin chào MC Quyền Linh, chào em gái song sinh của chị. Dạ. Chị là Lan, em là Ngọc Lan. Dạ. Hai song Lan. Em chào chị. Thì em là đại diện bên đàn trai, thì em thấy chị vì tuổi tác của chị và anh em thì nói chung cũng không chênh lệch nhiều. Quan trọng là vấn đề đây là chúng ta thương yêu nhau, lo lắng cho nhau nếu mà hợp với nhau đến. Còn cái vấn đề con cái thì theo em nhìn nhận là cũng không cần thiết gì mấy, có thì cũng được, không có càng tốt, không có cũng được. Quan trọng là về già mình hữu hỷ, mình lo lắng cho nhau là tốt là chị. Còn vấn đề em thấy chị thì cỡ này với anh cũng ok lắm. Nếu mà mở rào anh chị cảm thấy hợp thì mình bấm chuông để tìm hiểu, để về nương tựa với nhau đến tuổi già. Dạ. Cảm ơn chị. Em đi với ai vậy? Em đi với này mấy anh chị em.
Cái là gì của mình? Tên là em ạ. Em hả? Vâng. Rồi. Dạ em chào người nhà gái ạ. Mình cầm micro giùm mà. Khỏi đeo đó luôn đi được không? Đài Dạ. mình đeo vô. Mình đeo vô ạ. Vì đài nó vẫn còn cái Covid gì đó. Chào chú Quyền Linh, chào chị Ngọc Lan ạ. Dạ. Thật sự hôm nay là cháu rất vui khi có cơ hội được ở đây và được tham gia chương trình với chị của cháu là chị Tuyết. Và hôm nay thì cháu cũng rất là vui khi được gặp chú. Đối với cháu thực sự mà nói đó chính là chú giống như một người hùng. Trời ơi, chị Và Tuyết mà để chú. cháu thấy rằng chị của cháu cũng giống như là một nhà đầu tư. Thì em tin rằng nếu như chị đầu tư thì chị chỉ có lãi chứ không bao giờ lỗ. Vậy nên là thực sự là đối với một người hùng như chú thì em nghĩ rằng là chị hãy mở rộng trái tim mình và dũng cảm lên tìm hiểu. Mọi thứ khác biệt đều có thể dung hòa. Em chúc chị hạnh phúc. Vâng ạ, cảm ơn mọi người. Hay quá em gái. Hay quá. Rồi, bây giờ mình mở rào thôi cho hai bên gặp mặt. Mình cũng nôn nao lắm rồi. Đúng rồi, mở rào. Chị Tuyết nhưng mà lại là chú. Không sao. Bắt đầu đi anh trai. Chào em. Mình có món quà tặng em. Vâng. Em cảm ơn. Đứng đó. Con quà của chị gửi qua cho anh. Hồi hộp mà khi nhìn thấy anh hồi hộp quá cho nên là em quên mất em tặng anh. Cảm ơn em. Hồi hộp tới nước rớt luôn. Mở nó có gì đó. Rồi bứt dây luôn rồi. Mở cái Hồi nắp hộp thôi quá. mà. Anh ơi. Mở cái nắp bứt dây. Em mở giúp anh. Trời ơi quá, cậu cái nít. Cảm ơn em. Hên quá. Anh ơi, em muốn nói với anh thêm một chút về hôm nay em tặng anh cái thắt lưng. Thứ nhất là trên thắt lưng này có tên của em. Thứ hai là em còn muốn cột chặt. Cột chặt cột đài của anh không? Anh thắt lại, nó cứng ngắc luôn. Trời ơi. Chắc chưa ai tặng quà lần nào. Chưa, đó giờ chưa. Hộp nó mở lên vậy, anh bứt luôn sợi dây. Thấy không? Hồi đó thì chưa ai tặng quà cho anh lần nào đúng không? Dạ, chưa anh Linh ơi. Đây là món quà đầu tiên, cũng là món quà. Rồi nhớ mãi luôn ha. Dạ. Nó trời hên quá thị lực. Rồi, bây giờ hai anh chị cùng đối diện với nhau nói chuyện đi nào. Em ở Phú Quốc á, em làm công việc gì ở ngoài hả? Em nấu cơm cho các anh chị em nhà em ở đây ạ. Như nấu cơm cho công nhân á? Cho gia đình. Cho gia đình nhà em. Thực Nội ra hình đó. như là vừa nãy em ở bên này em nói nhưng mà em có nói nhưng bên này là anh không có nghe. Hình như là không nghe. Hoặc là anh không muốn nghe hoặc là anh không để ý. Không em có, nói. đừng nói vậy. Không nghe Tại vì đâu. anh không nghe. Nó nhỏ quá không nghe thôi. Nãy giờ em bị nói nhỏ đó rồi anh Chị không nghe. làm bất động sản nữa. Dạ. Em làm về bên bất động sản anh. Phú Quốc giờ đất đang lên lắm. Rồi ở Phú Quốc em có thường lên Sài Gòn rồi? Em cũng có. Các em ở trên Sài Gòn này cho nên là em cũng qua lại đây ạ. Thì nói chung là 47 năm thì anh cũng như là có tham gia để hẹn hò đó, thì anh cũng mới biết được người bạn gái nhưng mà không biết có duyên hay không, nhưng mà thật sự lần đầu tiên mới biết em thì thấy em khó cảm tình. Thấy khó cảm tình hả anh? Có. Anh thấy khó cảm tình. Tại anh run quá, anh nói anh bị run. Tại hồi đó giờ cũng chưa có bao giờ mà thường nói yêu quá cho nên giờ không nói không biết nói gì mấy. Thế thì bây giờ anh sẽ phải nói yêu đi để cho nó quen.
Rồi em lên Sài Gòn đây, ví dụ như em ở dưới Phú Quốc á, Vâng. rồi một tuần em lên Sài Gòn một lần, hay là em lên đây có gia đình hay người thân? Em thi thoảng thôi ạ. Em có việc ở trên đây em mới lên ạ. À, Vâng. thì có người thân ở Sài Gòn này ha. Dạ. Đó là làm sao? Người đó làm sao với Là em của em ạ. em? Vâng. Hồi nãy nghe nói em giới thiệu là em có một đời chồng đúng không? Dạ. Thì có cháu không? Em có một cháu ạ. Em có một cháu trai. Năm nay con em cháu cũng 35 tuổi rồi ạ. 35. Vâng. Ủa cháu... em 50 sao có con 35? Vâng, em lấy sớm mà. À. Trời ơi, bởi vậy em mới 15 mà anh này 47 vậy chưa? Anh bây giờ anh đang chất vấn em hay anh đang truy cứu em? Không. Có chuyện hỏi truy cứu đó. Nói hỏi em có một mệt cháu lắm. nhưng mà con em thì cháu đã có gia đình riêng rồi và cháu cũng đã tự lập được rồi. Kể cả là ở ngoài Bắc thì em chỉ ở gần các cháu thôi chứ em không ở chung. Ở ngoài Bắc thì em cũng đã ở riêng rồi. Rồi chẳng hạn mình quen nhau, Dạ. rồi mình hẹn hò, chắc có, nếu mà em ở Sài Gòn này thì chắc cũng gặp anh Thường, nhiều khi em về Phú Quốc á. Vâng. Chắc có thể một tuần hay hoặc là 10 ngày vậy anh đến thăm em lần chắc được á. Anh có ra Phú Quốc không? Có. Nếu em ở Phú Quốc anh có bay ra Phú Quốc không? Phú Quốc thì anh chưa có ra tới, nhưng mà anh có nuôi 3-4 ca ở Rạch Giá. Đi tàu quá, đi tàu. Có gì đâu, thì có sếp đây nhận vài ca Phú Quốc ở ngoài luôn, có gì đâu. Đơn giản thôi mà. Ông Phú Quốc cũng có những nhu cầu người ta chăm sóc bệnh nhân. Đó thì đây sếp ở đây liên hệ rồi, không phải tôi liên hệ cho. Xin có ý kiến với anh Quyền Linh này. Em cũng đang là bệnh nhân, em cũng đang rất muốn có người chăm sóc. Đó. Anh Trời Vô luôn. Vô luôn. Mà nếu như đã chăm sóc em thì là em sẽ phải thuê dài hạn. Ok. Quá hay luôn. Anh thấy thế nào? Bệnh nhân này cả cuộc đời được không? Dạ dư ạ. Được ạ. Có tính tiền bạc gì không? Dạ chắc em từ thiện luôn quá. Nếu như anh có lấy tiền công thì anh sẽ lấy một số tiền mà em có khả năng trả được. Còn nếu lấy nhiều quá thì em không đủ khả năng. Ta từ thiện luôn cả cuộc đời luôn rồi. Sếp chuẩn bị mất nhân viên rồi đó. Coi như thất thu rồi đó nha. Em muốn hỏi anh một chút là ở trên Sài Gòn này anh đã có nhà chưa ạ? Nói chung là anh á, năm anh 12 tuổi anh đi làm anh nuôi mấy đứa em. Vâng. Rồi thì thực sự là bây giờ anh nuôi lớn lên, anh Bằng cách nay khoảng chừng 10 năm á, về trước á. Vâng. Là trong cái bóp của anh chưa được 3 dĩa cơm. Anh Mận như là anh gửi về nhà hết. Vâng. Gửi về cho gia đình, mua gạo thóc cho mấy đứa em, rồi tập sách vở cho mấy đứa em ăn học. Rồi cha thì bệnh tim rất là nặng. Rồi sau rồi cha mất cách nay 7 năm. Vâng. Thì các bầy em của anh nó lớn lên hết rồi. Nó có cơ sở, cơ ngơi cũng nho nhỏ, nó có đủ sống hết. Vâng. Rồi mẹ của anh thì nó dành nó nuôi luôn. Anh gửi tiền nó, anh ba ơi, anh cứ để dành đó thì mai mốt của vợ thì 7 năm nay, Vâng. 8 năm mà. Vâng. Thì anh cũng có dư được mới. Cho nên anh quyết định anh đi tìm một người. Được bao nhiêu rồi anh? Thì nói thật rồi anh, nói thiệt anh còn dư gần 500. Nói thật. Đầu tư không chị? Không, em đủ mua miếng đất anh ở ơi, Phú Quốc. em đang muốn như này. Hai người hùng mua miếng. Em đang muốn mua căn nhà ở trên đây, có thể là anh em mình góp vốn mua chung có được không? Được cái gì đâu em. Vâng. Nhưng nếu mà phải góp vốn thì anh thì anh có nhiều đó, có nhiều đó. Em dám mua đủ thì nếu mà như thế mua ở đây thì này. Góp mỗi người 500. Còn lại ngân hàng trả. Tôi mua cho một miếng ở vùng ven. Không, muốn về ở trong Đủ. thành phố chứ, ở trong thành phố này chứ vùng Góp ven mà nếu mà ít quá mua thành phố không nổi đâu.
còn không ra Phú Quốc đầu tư miếng cũng còn nói rẻ. chung là anh còn cái nền nhà ở dưới á, nền nhà cũng 200 mấy mét mà ở dưới quê á nghe. Bán được không? Bán được nhưng mà bán là mai mốt rồi già không biết nằm ở đâu. Tính xa quá. Tính xa quá. Anh ơi bây giờ em đề nghị với anh như thế này. Nếu như mà anh em mình xác định về chung một nhà, công việc của anh ở trên Sài Gòn này thì nhất định sẽ phải là mua một cái nhà ở trên đây. Thì anh nói anh có nhiêu đó không biết đủ. Chưa nói hết. Nhà ở Sài Gòn. Anh để đó anh lo. Chuyện nhà cửa em lo. Vậy thì quá tốt. Không, đúng ra thuyền theo lái gái theo chồng đúng không? Đấy là câu tục ngữ của mình. Nhưng mà đây em đang muốn là cũng có thể là em phụ thêm anh thôi. Thì cũng có thể là bằng cách nào đấy anh ấy chăm no cho các em anh rồi thì bây giờ các em anh ấy có thể là cũng giúp đỡ anh ấy một chút nào đấy chẳng hạn. Em thì em không đòi hỏi nhiều, mà em chỉ cần một cái nhà để cho hai người ở rồi anh tiện làm việc ở trên này. Thì nếu như mà em thích thì anh nói ở nhà ở Sài Gòn thì nó rất một căn nhà chắc tiền dữ trận lắm. Mua cho thì anh có vốn anh có nhiêu đó. Còn nói chung về dưới quê anh được. Thành phố Hồ Chí Minh 500 triệu hùng thêm đây nữa mua được cái nhà. Nhưng mà ở rất nhiều quận còn đang, ví dụ nhiều quận giống như Hóc Môn nè, Củ Chi nè, Nhà Bè nè, Cần Duộc nè. Em muốn ở quận 1. Quận 1 á hả? Vâng. Khó. Quận 1 thì với ảnh thì hơi khó đó tôi chị. Tôi chưa mua được nữa. Quận 1 và em với chú Linh cũng chưa không dám mua nhà quận Nhất. Có chị có tiền chị mua thôi. Không, đây là em đang mơ. Mơ thì ai cũng có quyền mơ, tôi mơ còn chưa được. Tôi còn chưa mua cái nhà quận 1 được nữa. Tụi em còn phải đi về Dùng Giang, về quận 7 ở. Tôi còn mua quận 19, 20 không á. Thế thì là thế này là anh Ninh là đã hứa là có 500 thêm 500 nữa là sẽ tìm mua đất vùng ven được cho anh này đúng không? Được. Vùng ven mua được. Rồi. Củ Chi là ngon. Mỗi người hùng 500 đi. Tôi kiếm miếng Dùng Giang cho. Cảm ơn Linh nha. Xin lỗi chứ chùm bất động sản. Trời ơi, đại gia đất. Không có đất ở đâu mà không có hết đó. Tôi có khoảng mười mấy miếng đất. Mỗi miếng 100 mét ở Cà Mau 100 mét nè. Cái Tiền Giang 100 mét, Long An 100 mét. Đất ruộng không, cò bay chút xíu là tới. Đó. Biết chưa? Có đất không? Quan trọng là mình có đất là được rồi, ở đâu không cần biết, đúng không? Dạ đúng rồi. Anh ấy nói thế thôi. Anh có dám theo em về ngoài Bắc ở không? Nói chung là cái cách 7-8 năm về trước á, anh nuôi ở Hà Giang là 1 năm mấy. Về Hải Phòng á, anh nuôi là 2K, 3K. 3K cũng em gần không năm. nói đến 2-3K Thì nhưng nói bây chung giờ là anh ở có về đấy ở được với em không? Người ta ở thuyền theo lái gái theo chồng nhưng bây giờ được, đó là anh nói chung là chỗ nào chim lành đất đậu à. Vậy đi. Đất đai tính sao? không mà về đấy không phải mua nhà. Về Bến Tre cũng đấy, về Tiền Giang. Cái Bè cũng đâu có mua nhà đâu. Cái Bè là đang phát triển dữ dội luôn ha. Cái Bè là một trong những nơi du lịch có chợ nổi nè. Cái Bè vừa có cái bè vừa có cái nhà nữa, cũng rất là sướng luôn ha. Em mà đó giờ có thường đi xuống Cái Bè mấy vùng miền Tây chơi không? Em có, Tết vừa rồi đây em mà ăn Tết ở miền Tây. Rồi bữa nào dẫn về quê đi. Rồi khi nào mà có dịp á, xa lắm, anh sẽ dắt anh về đi chơi ở chợ nổi vui lắm. Vậy đi. Còn nếu 500 triệu tôi hùng vô chứng khoán được. Rồi đứng đây, hai người đứng đây nào. Đó. Anh ơi, anh chưa nắm tay ai bao giờ, hôm nay anh nắm tay em xem nào. Anh nắm như thế nào? Nắm như thế nào đó? Nắm như thế nào? Cái đó là nắm tay bệnh nhân đó, đang chuẩn bị là dìu vô giường bệnh. Còn đây, dạ, đó. Thiệt đó, tôi thương ông anh tôi ghê luôn vậy đó trời. Anh thấy thế nào? Thì anh thấy làm như nó có sảng khoái thì sao? Có sảng khoái. Nghiệp không? Chị ơi, còn riêng đó. Còn riêng à? Còn riêng đó.
Zin thật á. Zin, còn Zin đó cho nên là chị Thiệt á. chị từ từ thôi. Đồng nghiệp á. Đồng nghiệp nói đó. Cái chuyện anh ế là nổi tiếng luôn á. Em ế nguyên thủy luôn. Thôi, bây giờ thật ra thế này nè. Anh ấy bảo anh còn nguyên thủy. Bây giờ anh Dung á, thật ra này nè. Bây giờ mình nãy giờ mình có thể đùa vui ha, mình có thể giỡn, nhưng mà bây giờ thế này, mình lắng động lại chút xíu đi, mình lắng lòng chút xíu, mình kiểm tra đi. Chúng ta không thể gọi là bấm nút vì bất kỳ điều gì hết. Nếu mình quyết định bấm nút là mình bấm liền luôn, còn không quyết định mình không cần bấm. Linh biết chắc rằng sau câu chuyện ngày hôm nay rất là nhiều người sẽ tìm địa chỉ của anh, và rất nhiều người cũng sẽ tìm địa chỉ của chị, bởi vì hai con người này cũng rất là hay nha, rất là vui vẻ, năng động ha. Một người cũng dễ thương, một người này thì khỏi phải nói rồi, cái ngành nghề của anh thì ai cũng trân trọng hết trơn á. Mình lớn rồi mình đủ quyết định, đưa ra quyết định đúng lúc ha, mà đưa ra quyết định là phải chính xác nha, mình phải có trách nhiệm với nó chứ không phải bấm vì bất kỳ điều gì cả. Đúng rồi. Rồi khi mà Linh nghĩ rằng nếu mà hai anh chị đến với nhau rồi, tình yêu đủ lớn thì chuyện gì cũng có thể làm được hết. Bởi vì sóng gió ta đã vượt qua hết rồi. Cái tuổi này chúng ta phải đưa ra quyết định đúng đắn. Có thể là mình phải hy sinh cái công việc của mình, hy sinh cái nơi ở của mình. Thí dụ như là mình theo một người nào đó, hy sinh công việc của mình là mình nghỉ công việc để mình theo, hoặc là có thể vẫn làm mà chăm sóc bệnh nhân dài hạn chẳng hạn, chăm sóc bệnh nhân cả cuộc đời, mà cũng không khó. Thật ra công việc của anh này không có khó đi đâu cả. Có thể về Hà Nội, sếp của anh có thể nhận một bệnh nhân ở Hà Nội 1 năm, 2 năm, 3 năm là chuyện bình thường. Rồi khi chúng ta tìm hiểu yêu nhau, ta ở nhau trọn đời luôn. Anh hả? Dạ. Đúng không? Rồi em thấy anh nhìn tóc anh nó sao sao nhỉ? Hả? Dạ. Thấy cái tóc thật trân à. Thôi Linh ơi. Hả? Thôi. Không, bây giờ Linh nói là mình cứ nói thật với nhau hết đi. Hả? Mình bấm nút xong là mình cứ nói thật với nhau hết tất cả những cái gì mình có sao mình nói vậy nha. Bây giờ anh và chị để tay vào nút bấm đi. Mình bấm nút xong rồi mình giải quyết. Bấm nút. Có bấm hay không là do anh chị nha. Chúng tôi không khuyến khích bấm để làm vui lòng mọi người đâu. Bấm nút xong rồi mới Bấm nút xong là chúng ta đã tạo cơ hội để làm quen với nhau. Cái nút nằm nó mất tiêu rồi. Bây giờ quyết định là của chị nha. Mình đã từng bị tổn thương rồi, mình muốn vá lành những vết thương trong trái tim của mình thì mình quyết định cho đúng đắn. Anh ơi, nhưng em muốn hỏi anh thêm một chút nữa là Hỏi đi em. thế nếu như mà mình có thể đến với nhau thì theo như anh là khoảng bao nhiêu thời gian nữa thì mình có thể là về ở đồng với nhau? Thì nếu đó là mình tính ví dụ trong một thời gian ngắn thôi, rồi có thể mình tìm hiểu trong một thời gian ngắn, tại mình lớn tuổi rồi không có thể để dài được. Thực ra là nếu ngắn thì em cũng lại chưa được, tại vì em còn công việc ở ngoài Bắc rồi ở trong này nữa. Nếu như mà thế thì cũng được, theo tùy ý em thôi. Anh cũng chiều em luôn. Dạ. Anh đã bấm rồi đó. Anh bấm ngay từ giây phút đầu tiên luôn. không, nhưng mà nếu thế thì anh có chờ em được khoảng 2 năm nữa để em thu xếp mọi việc không? Thì cũng, tại vì ở ngoài kia còn gia đình, còn con cái, còn công việc của em ngoài đấy. Được, cũng được. Thì anh nên lo làm 2 năm nữa thì cũng được thôi. 2 năm nữa lên 700. Thế thôi anh em mình cứ cho nhau cơ hội. Còn đâu là tùy duyên, được đến đâu thì được. Okay. Anh nhá. Vâng. 1 2 3. Anh chị bây giờ chính thức đã là của nhau, hãy nắm tay nhau đi nào. Được chứ anh? Được. Anh thấy thế nào? Hợp lý đó.
Chị là người hãy chủ động tất cả mọi việc, bởi vì thật ra anh rất là hiền, anh chưa bao giờ biết yêu cả, chưa bao giờ nắm tay một người phụ nữ, chưa bao giờ hôn ai cả luôn. Thế này em son. Son đấy. Nào, đặt nụ hôn đầu tiên đi. Em không à? Đúng. Không lẽ tôi hôn? Cho anh Hùng cái nha. Hôn đi. Rồi biết muốn hôn hôn không? sâu. Trời ơi, cả cuộc đời anh không lẽ Sao chị né? không lẽ cả Thơm, bây cả giờ cuộc thơm đời thơm của mà anh chán. đến bây giờ mà không lẽ hôn cái nụ hôn nó vất vả như thế đâu. Chị có thể đứng yên năn nỉ đó, chị có thể đứng yên cho anh hôn. Anh thấy thế nào? Thấy đã anh Linh à. Thương lắm á. Đừng làm tổn thương anh trai của tôi nha. Chị, người đàn ông của chị ở đây mà chị đi đâu vậy? Chị hãy luôn ở kế bên cạnh anh ấy chứ. Chúng ta bấm nút không vì điều gì cả. Chúng ta bấm nút như nãy chúng tôi nói là hãy có trách nhiệm với nút bấm đó. Và đừng làm tổn thương bất kỳ ai cả. Bởi vì chính chúng ta đã từng bị tổn thương rồi. Mình biết rằng khi mình tổn thương, mình đau cỡ nào đó. Và nếu như trong những cuộc nói chuyện sắp tới đây, anh chị cứ hẹn hò với nhau, nói chuyện với nhau rõ ràng luôn, bởi mình cũng lớn rồi. Nếu yêu thì nói là yêu, không yêu thì nói một đàn cho xong. Bây giờ nói ngay làm ra được yêu, gọi như bây giờ là mới có cảm tình một chút, sao Thì đấy. xuyến một chút thôi, chứ bây giờ nói yêu thì chưa yêu Đúng rồi, nói thì được. bây giờ là anh chị sẽ có một ngày nói chuyện với nhau nhé. Quan Thật trọng sự là nghiêm túc. thật sự nghiêm túc trong cái câu chuyện này, bởi vì đây người đàn ông nếu mà gọi là bị tổn thương thì cũng đau lắm á ha. Thôi anh chị có thể đủ để đưa ra những quyết định của mình rồi. Chúc anh chị sẽ sớm hạnh phúc. Cảm ơn chương trình. Dạ, cảm ơn anh Quỳnh Linh, cảm ơn Lan, cảm ơn chương trình, Dạ. cảm ơn quý vị khán giả. Chương trình có một số phần quà tặng dành cho anh chị. Chị đâu chân quá, năm nay sắp đây. Đây là món quà của sản phẩm hóa mỹ phẩm Amity, nước rửa tay, nước rửa chén, nước lau sàn, giặt xả gửi tặng anh chị. Dạ. Cảm Còn ơn. đây là bộ son da thép Vina Kiwi gửi tặng cho chị. Cảm ơn. Đây là cốt hủ tiếu, một sản phẩm của Quốc Việt Food, giúp cho món ăn thơm ngon tròn vị, dễ Cảm dàng ơn. hơn trong quá trình chế biến. Sản phẩm Toshiba. Đó, đây là quạt máy. Rồi, cảm ơn.